Tô Lăng nghe vậy, rơi vào trầm mặc. Rất lâu sau, hắn mới ngửa mặt lên trời than thở, nhìn vầng trăng tròn đang tỏa ánh sáng dịu dàng trên bầu trời đêm, bi thương nói, ta vốn một lòng hướng về trăng sáng, nào ngờ trăng sáng lại soi rãnh nước. Phụ hoàng, sao người lại đối xử với ta như vậy? Đương kim thánh thượng vì lo sợ quân thần thập tam hoàng tử công cao át chủ, đã đổ tội chết cho thập tam hoàng tử, cho rằng nguyên nhân hơn nửa năm trước, 5 vị hoàng tử bị sét đánh chết là do thập tam hoàng tử gây ra, hạ lệnh thập tam hoàng tử về kinh, chờ xét xử xong sẽ chém đầu. Tin tức này như một cơn gió, được người có lòng lan truyền, nhanh chóng thổi khắp Đại Chu. Nghe được tin này, những người dân vốn đang chìm đắm trong niềm vui chiến thắng của Hỏa Thần quân, đuổi được man tộc Hỏa Nhung quốc ra khỏi Đại Chu. Giá lương thực các nơi đã bắt đầu ổn định trở lại, dân chúng dần dần được ăn no, không khỏi đều ngây người. Trong đầu họ, tất cả đều hiện lên một dấu chấm hỏi lớn. Lão hoàng đế Đại Chu này lại bị điên rồi sao? Thập tam hoàng tử từ trước đến nay luôn bị đối xử bất công, vốn đã khiến dân chúng tràn đầy đồng cảm và thương xót, nhất là khi biết Hỏa Thần quân Trần Khuê Tông tham công liều lĩnh phạm sai lầm, khiến Hỏa Thần quân tổn thất nặng nề, kết quả lại đổ tội danh này lên đầu thập tam hoàng tử, dẫn đến việc Bắc Cảnh bị man tộc Hỏa Nhung quốc xâm lấn, làm hại vô số bách tính không có cơm ăn. Dân chúng Bắc Cảnh đối với lão hoàng đế vốn đã oán giận đến cực điểm. Mà cho dù ở phía Nam và phía Tây, nơi chịu ảnh hưởng không quá lớn, dân chúng cũng đều nghe thấy bất bình, nhao nhao bất bình thay cho thập tam hoàng tử. Kết quả, bây giờ thì hay rồi, lão hoàng đế chó kia không những không hối cải, lại còn làm quá hơn. Sau khi thập tam hoàng tử đánh lui man tộc Hỏa Nhung, lại sợ thập tam hoàng tử công cao át chủ, muốn giết thập tam hoàng tử. Lý do tìm ra lại càng vô lý đến cực hạn. Thế mà lại nhắc lại chuyện cũ hơn nửa năm trước, cưỡng ép đổ lên đầu thập tam hoàng tử. Trong lúc nhất thời, dân chúng khắp Đại Chu phẫn nộ, nhao nhao không sợ bị bắt giam mà lớn tiếng mắng chửi hôn quân. Mắt đã mờ thì mau chóng thoái vị đi, đừng có ở cái vị trí đó mà hại người hại mình. Lão hoàng đế chó này ta thấy là già quá hóa lú rồi, lão còn sống được mấy năm nữa. Thập tam hoàng tử là người hiền tài như vậy, không lập làm thái tử kế thừa đại vị thì thôi đi, lại còn khắp nơi chèn ép. Thật thà mà nói, để một con chó làm hoàng đế còn tốt hơn lão làm. Ta không biết chuyện khác, ta chỉ biết man tộc Hỏa Nhung đánh tới khiến ta không có cơm ăn, là thập tam hoàng tử dẫn Hỏa Thần quân đánh lui man tộc Hỏa Nhung, giúp ta lại có cơm ăn. Ai có thể cho ta ăn no, ta liền ủng hộ người đó làm hoàng đế. Cha kiểu này đúng là muốn hại chết con, thật sự không được, thập tam hoàng tử hãy tạo phản đi, chúng ta đều có thể hiểu được. Dân gian bắt đầu nhao nhao thống mạ đương kim thánh thượng. Mà rất nhanh, lại có một cơn gió khác thổi tới. Hỏa Thần quân sau khi biết triều đình phái người tới bắt thập tam hoàng tử, đã vô cùng phẫn nộ, muốn tạo phản, nhưng bị thập tam hoàng tử quát tháo ngăn lại. Đồng thời, thập tam hoàng tử không tin đương kim thánh thượng lại đối xử với mình như vậy, muốn hồi kinh hỏi cho rõ, trên đường lại gặp phải ám sát từ tử sĩ kinh thành. May mắn thoát chết, sau khi nản lòng thoái chí, cuối cùng cùng Trần Khuê Tông trở về Hỏa Thần quân, chính thức phất cờ tạo phản. Tin tức này được lan truyền khắp Đại Chu vào đúng lúc dân chúng các nơi đang phẫn nộ vì đương kim thánh thượng lấy cái cớ vô lý là có lẽ có tội để hạ chỉ truy nã thập tam hoàng tử về kinh xử trảm. Mà dân chúng các nơi sau khi nghe được tin tức này, không những không có chút trách tội thập tam hoàng tử, ngược lại còn nhao nhao vỗ tay khen hay. Phản là đúng, Đại Chu như vậy, hoàng đế chó như vậy, không cần cũng được. Quá tốt rồi, thập tam hoàng tử rốt cục không nhịn nhục nữa. Lần này hồi kinh, thập tam hoàng tử nhất định phải lấy lại tất cả những gì đã mất. Ta quá ủng hộ thập tam hoàng tử, chỉ có minh quân như vậy mới có thể cho chúng ta cuộc sống tốt đẹp hơn. Cựu đế đáng chết, tân hoàng nên lập. Dân gian cảm thấy việc thập tam hoàng tử tạo phản đã giúp họ trút bỏ được nỗi uất ức bấy lâu nay khi nghe tin thập tam hoàng tử gặp phải những bất công khác nhau. Đại đa số bách tính không những không oán hận, ngược lại còn cảm thấy sảng khoái tinh thần. Cũng chính trong dân ý như vậy, Hỏa Thần quân từ biên quan rút lui, bắt đầu tiến quân về kinh thành. Nửa tháng sau, Hỏa Thần quân quân đến cách kinh thành 10 dặm. Bầu trời âm u, mây đen dày đặc. Trong tầng mây, thỉnh thoảng lại vang lên tiếng sấm, dường như sắp có mưa lớn. Kinh thành ngày hôm đó khác hẳn với trước kia. Bây giờ rõ ràng là ban ngày, nhưng 4 cổng thành đông, tây, nam, bắc của kinh thành đều đóng chặt, trên đường phố không một bóng người, không thấy bất kỳ người dân nào trong thành. Mà các cửa hàng trên những con phố vốn náo nhiệt, lúc này cũng đóng cửa im ỉm. Không chỉ những cửa hàng này, mà tất cả các gia đình trong kinh thành đều đóng chặt cửa. Tuy nhiên, từ khe cửa hoặc từ cửa sổ hé mở, có thể thấy từng đôi mắt đang lặng lẽ quan sát tình hình bên ngoài. Trên cổng thành phía bắc, dày đặc những đội quân áo giáp đen, chính là ngự lâm quân của kinh thành. Mà trong số những ngự lâm quân này, lão hoàng đế khoác chiến bào, vẻ mặt ngưng trọng cùng văn võ bá quan đứng trên tường thành, nhìn xuống phía dưới, đám Hỏa Thần quân đông nghịt, sắc mặt trầm như nước. Tây Thủy và Nam Cương vẫn chưa có tin tức gì sao? Lão hoàng đế quay sang hỏi Nhâm Hồng Võ, thống lĩnh ám dạ ti, trên mặt tuy tỏ ra trấn tĩnh, nhưng giữa hai hàng lông mày lại lộ rõ vẻ lo âu. Từ khi nhận được tin nghịch tử kia phất cờ tạo phản, hắn đã lập tức phái mật thám đến Tây Thủy và Nam Cương điều binh ngăn chặn. Nhưng nửa tháng trôi qua, Tây Thủy và Nam Cương đừng nói là xuất binh ngăn chặn,
ngay cả một chút phản ứng cũng không có. Điều này khiến lão hoàng đế như ngồi trên đống lửa. Nhưng thân là đế vương, hắn không thể biểu hiện ra ngoài, thế nên trong nửa tháng này, mái tóc vốn đã hoa râm giờ đây đã gần như bạc trắng. Nghe hắn hỏi, Nhâm Hồng Võ, thống lĩnh Ám Dạ Ti, chỉ lắc đầu. Lão hoàng đế thấy vậy, thần thái lập tức càng thêm già nua, bất lực. Sao mọi chuyện lại có thể diễn biến như vậy chứ? Hắn nghĩ mãi không ra. Rõ ràng hắn không hề có bất kỳ động thái nào, tại sao nghịch tử kia lại có thể sớm phát hiện ra sát ý của hắn và đi trước một bước phất cờ tạo phản? Chẳng lẽ nghịch tử kia thực sự là quân thần, có khả năng tiên tri? Trong lúc đang nghi hoặc, từ trong đám hỏa thần quân đông nghịt phía dưới, một thanh niên tuấn tú khoác chiến giáp trắng, cưỡi ngựa chậm rãi tiến ra, đến dưới thành, ngẩng đầu nhìn lên tường thành, cất giọng than thở, "Phụ hoàng, hãy đầu hàng đi, đừng kháng cự vô ích nữa, ngươi hẳn phải biết uy lực của tạc đạn. Ta không muốn kinh thành, nơi đã sinh ra và nuôi dưỡng ta, bị tổn thương, cũng không muốn dân chúng trong kinh thành phải chịu đau khổ." Người thanh niên khoác chiến giáp trắng này, không ai khác chính là Tô Lăng. Hừ, bớt cái trò giả nhân giả nghĩa đó đi. Đối mặt với lời chiêu hàng của Tô Lăng, lão hoàng đế lạnh lùng hừ một tiếng, nói, nếu ngươi thực sự không muốn dân chúng kinh thành bị tổn thương, thì hãy lập tức xuống ngựa đầu hàng. Hắn sớm đã nhìn thấu bộ mặt giả dối của Tô Lăng, căn bản không mắc lừa. Tuy nhiên, văn võ bá quan và đám ngự lâm quân xung quanh hắn, lúc này lại đồng loạt quay mặt về phía hắn. Sau đó, do tể tướng Lý Khánh Nguyên dẫn đầu, cùng nhau chắp tay nói, bệ hạ, hãy nghe lời điện hạ, dừng lại ở đây đi, đừng giãy giụa vô ích nữa. Việc Lý Khánh Nguyên và đám người đột ngột phản chiến, khiến lão hoàng đế vô cùng bất ngờ. Các ngươi. Hắn ngơ ngác nhìn Lý Khánh Nguyên và các quan viên, các ngươi nửa ngày cũng không nói nên lời. Cuối cùng, hắn bỗng nhiên bừng tỉnh đại ngộ, ý thức được tất cả. Thì ra, văn võ bá quan trong kinh đã sớm thông đồng với nghịch tử kia. Những lời khuyên can của Lý Khánh Nguyên và các quan lại khác, chẳng qua chỉ là do nghịch tử kia đứng sau giật dây. Đột nhiên, hắn quay đầu nhìn sang Nhâm Hồng Võ, thống lĩnh Ám Dạ Ti. Nhâm Hồng Võ dường như hiểu rõ suy nghĩ của hắn, vẻ mặt áy náy nói, bệ hạ, xin lỗi, thuộc hạ có lý do không thể không giúp thập tam điện hạ. Nghe được những lời này, lão hoàng đế cười một cách đau thương. Thắng làm vua thua làm giặc. Trận này, hắn đã thua hoàn toàn. 3 ngày sau, hoàng cung, phủ tông nhân. Một thanh niên mặc hoa phục bước vào, xung quanh là một đội hộ vệ tùy tùng. Các ngươi đợi ta ở đây. Sau khi đi vào một sân nhỏ tên là Tĩnh Tư viện, thanh niên này một mình đi vào trong viện, đẩy cửa phòng ngủ trong viện. Chỉ thấy trong phòng ngủ, một lão già tóc bạc trắng, đầu tóc rối bù, quần áo xộc xệch, đang nằm tựa vào mép giường, xung quanh là những bình rượu đổ ngổn ngang, một mùi rượu nồng nặc bao trùm lấy thân thể lão. Lão già này, không ai khác chính là lão hoàng đế, người đã không thể không đầu hàng, sau đó bị giam vào phủ tông nhân. Mà thanh niên cũng không phải ai khác, chính là Tô Lăng. Phụ hoàng, 3 ngày không gặp, từ khi chia tay đến giờ người vẫn khỏe chứ? Nhìn lão hoàng đế suy sụp như vậy, Tô Lăng khẽ cười một tiếng, ân cần hỏi thăm. Nhưng lão hoàng đế lại như đã say rượu, không nghe thấy lời hắn nói, không hề động đậy. Thấy vậy, Tô Lăng lại khẽ cười, nói, phụ hoàng, ở đây chỉ có hai chúng ta, không cần phải giả vờ nữa. Lời này vừa nói ra, lão hoàng đế vốn đang say rượu bỗng nhiên mở mắt ra, lạnh lùng nhìn, ngươi cuối cùng cũng chịu gỡ bỏ cái bộ mặt giả dối đó xuống rồi sao? Tô Lăng nghe vậy, khẽ cười một tiếng, nói, không còn cách nào khác, dù sao chỉ có người tốt bị buộc phải phản kháng, mới có thể nhận được sự khoan dung lớn nhất của dân ý, phụ hoàng hẳn là có thể hiểu được chứ. Dù sao, lần này người đã thua trên phương diện dân ý này. Nghe được những lời này, sắc mặt lão hoàng đế lập tức trở nên khó coi. Đánh người không đánh mặt, vạch chân người không vạch khuyết điểm, câu nói này của Tô Lăng xem như đã đâm trúng chỗ yếu. Tuy nhiên, không hổ là một đời đế vương, rất nhanh liền điều chỉnh lại tâm trạng, lạnh lùng nhìn Tô Lăng, hỏi, trẫm rất muốn biết, ngươi đã thông đồng với Lý Khánh Nguyên và những người kia bằng cách nào? Đám văn nhân cố chấp kia thà chết chứ không sợ, căn bản không có lý do gì để giúp ngươi. Chính vì tính cách văn nhân của bọn họ, nên mới giúp Nhi thần à? Tô Lăng khẽ cười một tiếng, đáp, Nhi thần nắm giữ nhược điểm có thể khiến bọn họ thân bại danh liệt, đám văn nhân kia coi trọng nhất không phải là cái này sao? Nhược điểm thân bại danh liệt. Lão hoàng đế cau mày, nhược điểm gì có thể khiến tất cả quan văn đều thân bại danh liệt? Đối với điều này, Tô Lăng chỉ cười nhẹ, không trả lời. Thấy không hỏi ra được, lão hoàng đế cũng không dây dưa vấn đề này nữa, ngược lại hỏi, mật thám trẫm phái đi Tây Thùy và Nam Cương đã bị ngươi chặn lại. Ân, Tô Lăng khẽ gật đầu. Với năng lực bản thân toàn chi, tất cả mật thám mà lão hoàng đế phái đi, bất kể là Ám Dạ Ti hay là do lão hoàng đế tự bồi dưỡng, đều bị hắn chặn lại một cách chính xác, không có bất kỳ một con cá lọt lưới nào. Đây cũng là nguyên nhân khiến quân đội ở Tây Thùy và Nam Cương không có động tĩnh, hai bên căn bản không hề nhận được tin tức hắn dẫn hỏa thần quân tạo phản. Toàn bộ, lão hoàng đế kinh ngạc, toàn bộ, Tô Lăng gật đầu xác nhận. Thấy vậy, lão hoàng đế chấn kinh. Phải có mạng lưới tình báo như thế nào mới có thể chặn lại tất cả mật thám mà hắn phái ra? Hay là nói, bên cạnh hắn giống như một cái sàng, không có bất kỳ tin tức gì có thể giấu được. Mà vừa nghĩ đến người bên cạnh, hắn liền nghĩ đến Ám Dạ Ti, từ trước đến nay,
tưởng như là vì mình sử dụng, nhưng trên thực tế lại sớm đã đầu nhập vào nghịch tử này. Chỉ thấy hắn hít sâu một hơi, nói, không cần phải nói, những lời đồn đại bất công về ngươi trong dân gian là do ám dạ tỳ làm. Chẳng lẽ bọn họ không nói sự thật sao? Tô Lăng lại cười một tiếng, hỏi ngược lại một câu. Điều này xem như đã xác nhận suy đoán của lão hoàng đế, đồng thời cũng khiến lão hoàng đế á khẩu không trả lời được, không có cách nào phản bác. Đến đây, lão hoàng đế không còn nghi hoặc gì nữa. Chỉ thấy lão hoàng đế lại lạnh lùng nhìn Tô Lăng, lạnh giọng nói, ngươi đến tìm trẫm, không phải là để giải đáp những nghi hoặc trong lòng trẫm chứ? Phụ hoàng đã thông minh như vậy, nhanh như vậy đã đoán được chân tướng sự việc, không ngại đoán xem mục đích của nhi thần lần này là gì. Tô Lăng khẽ cười nói. Lão hoàng đế nghe vậy, trầm mặc một lát, sau đó nhìn Tô Lăng, lại lạnh giọng nói, ngươi dám giết ta, sẽ phải mang tiếng giết cha, cả đời này cũng không rửa sạch được. Lão hoàng đế đã đoán được mục đích Tô Lăng đến tìm mình. Tô Lăng nghe lão hoàng đế nói, lại khẽ cười nói, ngươi nói xem, tại sao nhi thần lại không thể? Câu nói này của Tô Lăng, trong nháy mắt khiến con ngươi của lão hoàng đế co rút lại, cảm xúc trong nháy mắt trở nên kích động. Sao có thể? Sao ngươi có thể biết? Lão hoàng đế rõ ràng đã sớm diệt khẩu tất cả những người biết chuyện này. Nếu muốn người khác không biết, trừ khi mình đừng làm. Tô Lăng nhìn lão hoàng đế đang kích động, cười nói, phụ hoàng, nhi thần hiểu rõ người hơn người tưởng rất nhiều. Chính vì biết rõ người là loại người gì, cho nên, người không chết, lòng ta khó có thể yên ổn. Ngươi không chết, lòng ta khó yên. Nghe Tô Lăng cười nói ra câu này, lão hoàng đế chỉ cảm thấy toàn thân lạnh lẽo. Giờ khắc này, lão hoàng đế biết rất rõ, đứa con thứ 13 này của mình thực sự có ý định lấy mạng mình. Chỉ nghe lão hoàng đế gấp giọng nói, Minh Nghĩa, là vì năm đó trẫm ngăn cản ngươi cưới cô gái lầu xanh kia sao? Nếu là vì chuyện này, trẫm xin lỗi ngươi, sau này ngươi muốn cưới ai thì cưới, trẫm tuyệt đối không can thiệp nữa. Phụ hoàng à phụ hoàng, ngươi lại cho rằng nhi thần làm những chuyện này vì một chuyện nhỏ nhặt như vậy sao? Tô Lăng khẽ cười lắc đầu. Lão hoàng đế thấy vậy, lại vội nói, vậy là vì trước kia trẫm đối xử với ngươi không công bằng sao? Nếu là vì chuyện này, trẫm cũng có thể xin lỗi. Trẫm sau này sẽ đền bù gấp bội những gì đã thiếu sót với ngươi trước kia. Khi một người ý thức được mình thực sự sắp chết, sẽ nắm lấy bất kỳ cơ hội nào có thể giúp bản thân sống sót, dù chỉ là một cọng cỏ. Lão hoàng đế lúc này chính là ở trong trạng thái này. Khi ý thức được Tô Lăng thực sự muốn giết mình, rốt cục bắt đầu hoảng loạn. Liên tục xin lỗi vì những chuyện đã làm trước kia và hứa hẹn đủ điều. Tuy nhiên, Tô Lăng lại không hề để ý đến, chỉ cười phẩy tay áo, sau đó, liền thấy Trương Công Công, người đã từng phục vụ bên cạnh lão hoàng đế, cúi đầu, cẩn thận từng ly từng tí bưng một cái khay đi tới. Mà trên khay lại đặt một dải lụa trắng. Nhìn thấy dải lụa trắng trong khay, lão hoàng đế sợ hãi bỗng nhiên đứng dậy, kinh hãi kêu lên, Minh Nghĩa, cha con chúng ta hà tất phải đến bước này? Trẫm có thể nhường ngôi, trẫm có thể chủ động nhường ngôi cho ngươi. Trẫm sau này sẽ an tâm ở phủ tông nhân này dưỡng già. Ngươi cũng không cần phải mang tiếng giết cha, như vậy đối với tất cả mọi người đều tốt không phải sao? Nhi thần đã nói rồi, ngươi không chết, lòng ta khó yên. Tô Lăng nhìn lão hoàng đế đang kinh hãi, cười nói, huống chi bây giờ quân tâm ở ta, dân ý ở ta, đại nghĩa cũng ở ta. Người chết, đối với ta mà nói sẽ không mang bất kỳ ô danh nào, ngược lại còn thành toàn cho ta. Lịch sử do người thắng viết, 100 năm sau, ta sẽ được lưu danh muôn đời với mỹ danh quân pháp bất vị thân. Còn người, chẳng qua chỉ là một hôn quân ngu ngốc vô đạo, để lại tiếng xấu muôn đời. Nói xong, Tô Lăng không cần phải nói nhiều nữa, quay người đi ra ngoài viện. Vừa đi, vừa khẽ cười phân phó Trương Công Công đang bưng khay, Trương Công Công, tiễn phụ hoàng lên đường. Vâng. Trương Công Công nghe vậy, biết vâng lời gật đầu. Sau đó, Trương Công Công đặt khay xuống, cầm lấy dải lụa trắng, từng bước một, chậm rãi tiến về phía lão hoàng đế, đồng thời, mặt không biểu tình nói, bệ hạ, đắc tội. Lão hoàng đế thấy vậy, biết mình đã cùng đường mạt lộ, liền kinh hãi chửi rủa loạn xạ. Nhưng những âm thanh chửi rủa kinh hãi đó chỉ kéo dài trong chốc lát, liền im bặt. Tô Lăng đứng trong viện, sau khi tiếng mắng của lão hoàng đế dừng lại, năng lực bản thân toàn chi trong đầu hắn phản hồi ra thông tin lão hoàng đế đã chết, hắn không dừng lại nữa, đi ra khỏi phủ tông nhân. 3 ngày sau, Đại Chu thông báo với thiên hạ, tiên đế thoái vị, hoàng vị do thập tam hoàng tử Chu Minh Nghĩa kế thừa, nửa tháng sau sẽ cử hành đại điển đăng cơ. Cũng chính vào ngày hôm sau khi thông cáo này được đưa ra, đệ nhất thần thám Đại Chu Tống Nhân Phong đã tra ra Lục hoàng tử cấu kết với man tộc Hỏa Nhung quốc, thông đồng với địch phản quốc, chứng cứ vô cùng xác thực. Ngày thứ tư, thập tứ hoàng tử trên đường không may bị một tảng đá do bánh xe ngựa khác nghiền ép bắn trúng huyệt thái dương, không qua khỏi. Ngày thứ 10, các tướng lĩnh chỉ huy quân đội biên giới Tây Thùy và Nam Cương nhao nhao gửi thư chúc mừng. Mang trong mình quân tâm, dân ý và đại nghĩa, hai đội quân này không hề thắc mắc hay làm gì trước việc hoàng đế đột ngột thoái vị, thản nhiên chấp nhận kết quả này. Nửa tháng sau, đại điển đăng cơ được cử hành đúng hạn. Sau một loạt các nghi lễ rườm rà, cuối cùng, Tô Lăng khoác long bào, đầu đội mũ miện, từng bước một bước lên 10 bậc thang, đi vào kim điện, đến trước ngai vàng, sau đó quay người ngồi xuống. Cũng chính vào khoảnh khắc Tô Lăng quay người ngồi xuống, văn võ bá quan hai bên kim điện cùng nhau quỳ lạy,
đồng thanh hô lớn, tham kiến Ngô Hoàng vạn tuế vạn tuế vạn vạn tuế. Mất 8 tháng ở thế giới này, Tô Lăng cuối cùng đã đăng cơ thành công, kế thừa đại vị. Cũng chính vào lúc cả triều văn võ bá quan hô lớn tham kiến Ngô Hoàng với Tô Lăng, đại biểu cho việc hắn đăng cơ thành công, kế thừa đại vị, trong đáy mắt hắn cũng đồng thời hiện lên một loạt các thông tin trò chơi. Keng, hoàn thành nhiệm vụ. Chúc mừng người chơi Tô Lăng đã hoàn thành nhiệm vụ thành công, hiện tại hệ thống sẽ tiến hành đánh giá biểu hiện của người chơi trong vòng chơi này, xin người chơi chờ một lát, đánh giá hoàn tất. Nhiệm vụ vòng chơi này, người chơi với thân phận thập tam hoàng tử không được yêu thích nhất tiến vào trò chơi, đầu tiên tránh được việc người chơi hỏa nha trùng thiên đầu độc và dùng phương thức ngoài ý muốn không thể tưởng tượng được để tiến hành phản đầu độc, loại bỏ người chơi hỏa nha trùng thiên, dẫn đến việc lão hoàng đế Chu Chiết triệu kiến tất cả các hoàng tử. Trong lúc triệu kiến, dùng mã não châu chế tạo ngoài ý muốn, dẫn dắt người chơi hành hạ đến chết cùng tưởng ngộ sát người chơi sát vách lão vương, thành công loại bỏ người chơi sát vách lão vương. Sau đó, lại sắp xếp nhân vật trong thế giới trò chơi tiểu điệp đặt thủy tinh thạch, chế tạo điểm sáng tụ nhiệt, dẫn nổ quả bom tự chế mà người chơi rõ ràng mang theo trên người. Thành công loại bỏ người chơi thiên sơn, thạch nguyên bên ngoài đẹp, phương pháp không được truyền qua tai, ứng kiên quyết, giành được thắng lợi cuối cùng của nhiệm vụ nhánh. Cũng dùng bố cục này, nhận được sự chán ghét của lão hoàng đế Chu Chiết, trong bóng tối lại lợi dụng con đường liên lạc man tộc Hỏa Nhung quốc của Lục hoàng tử, để man tộc Hỏa Nhung quốc tấn công biên giới Bắc Cảnh, khiến nhiệm vụ trừng phạt rơi vào bản thân. Cuối cùng, dùng khổ nhục kế giành được quân tâm của Hỏa Thần quân, lại dùng dư luận để biến bản thân thành người bị hại, giành được dân ý, lại dùng tặc đạn vạch trần chân tướng sát hại 5 vị hoàng tử, khiến lão hoàng đế Chu Chiết nổi giận nảy sinh sát tâm, sau đó tìm người giả truyền thánh chỉ, biến tình cảnh của bản thân thành bị buộc phải tạo phản, giành được đại nghĩa. Cuối cùng, với tư thế chiếm cứ quân tâm, dân ý, đại nghĩa, đại quân áp sát kinh thành, điều khiển nhược điểm của bá quan, thành công lật đổ lão hoàng đế Chu Chiết, lên ngôi thành công. Độ hoàn thành nhiệm vụ cuối cùng của vòng chơi này là 100%. Mô hình nhân vật vòng chơi này, người chơi dùng phương thức không từ thủ đoạn để tập hợp quân tâm, dân ý, đại nghĩa là một, và nhổ cỏ nhổ tận gốc, không để lại bất kỳ một mối uy hiếp nào, phù hợp với mô hình nhân vật hoàng tử dã tâm xưng đế. Cấp bậc đóng vai mô hình nhân vật cuối cùng của vòng chơi này là hoàn mỹ. Người chơi Tô Lăng đánh giá cuối cùng của vòng chơi này là cấp S. Chúc mừng người chơi Tô Lăng đã nhận được đánh giá cấp S trong vòng chơi này, phần thưởng đang được phát. Chúc mừng người chơi Tô Lăng đã nhận được đánh giá nhiệm vụ cấp S, nhận được siêu duy nguồn năng lượng X1. Chúc mừng người chơi Tô Lăng độ hoàn thành nhiệm vụ là 100%, có thể 100% giữ lại thuộc tính thu hoạch được trong phó bản trò chơi. Chúc mừng người chơi Tô Lăng cấp bậc đóng vai mô hình nhân vật đạt tới cấp hoàn mỹ, nhận được thẻ nhân vật hoàng tử. Chúc mừng người chơi Tô Lăng đã giành được thắng lợi cuối cùng của nhiệm vụ nhánh, ngẫu nhiên nhận được thẻ đạo cụ X8. Theo một loạt các thông tin trò chơi hiện lên, khóe mắt của Tô Lăng còn xuất hiện một đoạn đếm ngược. Trở về đếm ngược 10, 9, 8. Khi đếm ngược về 0, ý thức của Tô Lăng cũng theo đó bị rút ra khỏi cơ thể, rời khỏi thế giới này. Sau một trận cảm giác xuyên qua khiến người ta choáng váng, Tô Lăng trở lại quảng trường trò chơi Tây Nam. Mà khi trở lại quảng trường trò chơi, Tô Lăng lập tức nhíu mày. Phần thưởng nhiệm vụ nhánh của chế độ nhiều người chơi thế mà chỉ là thẻ đạo cụ. Đây chính là nguyên nhân khiến hắn nhíu mày. Hắn còn tưởng rằng làm nhiệm vụ nhánh đến hoàn mỹ thì có thể nhận được siêu duy nguồn năng lượng, ai ngờ cũng chỉ là thẻ đạo cụ. Tuy nhiên, ngẫm lại cũng đúng. Nếu như nhiệm vụ nhánh ở chế độ nhiều người chơi, trong trường hợp một người hoàn thành nhiệm vụ một cách hoàn mỹ, loại bỏ tất cả người chơi, thì có thể nhận được siêu duy nguồn năng lượng, thì trò chơi này hẳn là đã sớm có rất nhiều người phát hiện ra siêu duy nguồn năng lượng. Sau đó, trong hiện thực cũng đã sớm có siêu cấp nhân loại đi khắp nơi, dù sao, chỉ cần có đủ tiền thì có thể mua người đến nộp mạng, vô hạn thu thập siêu duy nguồn năng lượng. Như vậy xem ra, phần thưởng mà nhiệm vụ nhánh đưa ra cũng là hợp tình hợp lý. Tuy nhiên, cứ như vậy, Tô Lăng không cần thiết phải lựa chọn chế độ nhiều người chơi. Dù sao loại bỏ bao nhiêu người chơi cũng sẽ không cho siêu duy nguồn năng lượng, thẻ đạo cụ tuy không tệ, nhưng chỉ có thể dùng trong trò chơi, đối với tình hình hiện tại của hắn mà nói cũng không có trợ giúp gì. Và lại, còn làm tăng thêm biến số người chơi trong trò chơi. Hiện tại còn tốt, những phó bản trò chơi mà hắn gặp phải trước mắt giá trị vũ lực đều có hạn, vẫn còn trong phạm trù người bình thường. Nhưng theo việc hắn dần dần mạnh lên trong mỗi trận trò chơi, chắc chắn sẽ gặp phải những sân chơi có bối cảnh thời đại là tiên hiệp và huyền huyễn. Đến lúc đó, nếu là chế độ nhiều người chơi, thì người chơi có thể tham gia vào chắc chắn cũng có thực lực tương ứng, vậy thì biến số có thể tạo thành sẽ vô cùng khó kiểm soát. Nói chung, chế độ nhiều người chơi đối với hắn trước mắt mà nói, hại nhiều hơn lợi. Bởi vậy, Tô Lăng lúc này liền loại bỏ chế độ nhiều người chơi ra khỏi kế hoạch trò chơi sau này. Tạm thời vẫn là chế độ một người chơi thì tốt hơn. Nghĩ đến đây, Tô Lăng không nghĩ nhiều nữa, nhìn về phía thu hoạch của trận trò chơi này, cũng là bảng thuộc tính cá nhân của mình. Thuộc tính cá nhân. ID: Tô Lăng. Thuộc tính: sức mạnh 1.35, nhanh nhẹn 1.35, thể lực 1.35, trí lực 1. Kỹ năng: chế tạo bom sơ cấp, kiến thức súng ống cấp đại sư, thuật ngụy trang cấp đại sư. Đạo cụ: thẻ sửa đổi mô hình nhân vật X1, thẻ nhân vật hoàng tử X1, siêu duy nguồn năng lượng X1, thẻ đổi vị trí X1, thẻ chuyển đổi giới tính X1,
thẻ vũ khí dao gọt trái cây X2, thẻ vũ khí dao phay X1, thẻ vũ khí áo chống đạn X1, thẻ vũ khí gậy điện X2. Ở trò chơi trước, chế độ nhiều người chơi, tổng cộng có 9 người đăng nhập vào trò chơi. Nói cách khác, ngoại trừ Tô Lăng, còn có 8 người chơi khác. Tô Lăng sau khi loại bỏ 8 người chơi, giành thắng lợi ở nhiệm vụ nhánh, đã nhận được phần thưởng là 8 thẻ đạo cụ. Loại bỏ một người chơi, thưởng một thẻ đạo cụ, điều này rất dễ hiểu. Chỉ là, khi nhìn vào danh sách đạo cụ, ngoại trừ phần thưởng nhiệm vụ chính mà hắn nhận được là thẻ nhân vật hoàng tử và siêu duy nguồn năng lượng, cùng với thẻ sửa đổi mô hình nhân vật có được từ trò chơi cấp độ khó ác mộng đầu tiên, 8 thẻ đạo cụ còn lại khiến Tô Lăng trầm mặc. 8 thẻ đạo cụ, có đến 6 thẻ là thẻ vũ khí, hơn nữa còn là loại vũ khí cực kỳ bình thường. Mặc dù hắn đã sớm thấy các đạo cụ mà người chơi khác sở hữu trong trò chơi trước, ngoại trừ người chơi cấp B Lý Văn Phong và cô gái kia, những người chơi khác cơ bản đều sở hữu loại thẻ vũ khí rất bình thường này. Đây cũng là lý do tại sao trong trò chơi trước, những người chơi kia căn bản không sử dụng bất kỳ thẻ đạo cụ nào, bởi vì căn bản không có thẻ đạo cụ hữu dụng. Nhưng sau khi đã bỏ ra nhiều tâm tư như vậy trong chế độ nhiều người chơi, loại bỏ tất cả người chơi, cuối cùng thu được những thẻ đạo cụ rác rưởi này, trong lòng Tô Lăng đã hoàn toàn ghét bỏ chế độ nhiều người chơi của trò chơi này. Cho dù hắn hiểu rằng đây là do lần đầu tiên hắn tham gia chế độ nhiều người chơi nên ghép cặp với toàn những người chơi cấp E, thậm chí là cấp F mới vào nghề. Sau khi ghép cặp với những người chơi có cấp bậc đánh giá cao hơn, chế độ nhiều người chơi hẳn là có thể thu được những thẻ đạo cụ có chức năng tốt, nhưng hắn vẫn có chút không chấp nhận được. Đương nhiên, trong số 8 thẻ đạo cụ này, không phải tất cả đều vô dụng. Ít nhất là thẻ đổi vị trí và thẻ chuyển đổi giới tính trông cũng khá ổn. Thẻ đổi vị trí, sau khi khóa chặt mục tiêu, có thể dùng một vật phẩm để đổi lấy vật phẩm mà mục tiêu đã chọn trong tay. Phạm vi hiệu quả của thẻ đạo cụ này trong vòng 3 km. Thẻ chuyển đổi giới tính, sau khi sử dụng thẻ này, ở trò chơi tiếp theo có thể chuyển đổi giới tính để tham gia. Thời hạn hiệu lực của thẻ đạo cụ này, thời gian một trò chơi. Trong trò chơi trước, người chơi cấp B Lý Văn Phong đã dùng thẻ đổi vị trí, còn cô gái kia đã dùng thẻ chuyển đổi giới tính. Tô Lăng cảm thấy thẻ đổi vị trí khá ổn, nhưng thẻ chuyển đổi giới tính thì hắn xin miễn. Đương nhiên, việc hắn không chấp nhận không có nghĩa là thẻ đạo cụ này không tốt, ít nhất đối với những kẻ âm đãng muốn chuyển đổi giới tính, vào trò chơi rồi đến phòng tắm nhìn trộm và tán tỉnh các cô gái, đây chính là một thẻ cấp thần, hẳn là có thể bán được giá tốt. Đợi lát nữa sẽ đi xử lý những thẻ đạo cụ vô dụng này. Xem xong thẻ đạo cụ, Tô Lăng bắt đầu xem xét phần thưởng nhiệm vụ chính lần này. Bởi vì trò chơi trước chỉ là cấp độ khó thông thường, nên hắn không nhận được phần thưởng cấp độ khó, chỉ có phần thưởng đánh giá cấp S siêu duy nguồn năng lượng và thẻ nhân vật có cấp bậc đóng vai mô hình nhân vật hoàn mỹ. Cho nên, hắn trực tiếp xem xét thẻ nhân vật kia. Thẻ nhân vật hoàng tử, sau khi sử dụng thẻ này, có thể kích hoạt khí chất hoàng gia, mỗi cử chỉ đều toát lên phong thái bất phàm, sức thuyết phục khi nói chuyện tăng 70%, thời hạn là 24 giờ. Nhìn giới thiệu của thẻ nhân vật này, Tô Lăng suy nghĩ. Nói đơn giản, đây là thẻ mồm mép. Trong cuộc sống thực tế, những người có hình tượng thành công thường có sức thuyết phục hơn khi nói chuyện. Mà sau khi sử dụng thẻ nhân vật này, người dùng sẽ có một loại khí chất quý tộc hoàng gia của người thành công, có thể tăng 70% sức thuyết phục khi nói chuyện, cực kỳ thích hợp với những người có tài ăn nói, giỏi thuyết phục. Cũng đừng xem thường thẻ nhân vật này. Nếu như tiến vào loại thế giới trò chơi chưa khai hóa lại gặp loạn thế, dùng tốt thẻ này, không chừng có thể kéo lên một nhóm nghĩa quân khởi nghĩa. Nhân vật điển hình nhất chính là Lưu Bị trong Tam Quốc. Chỉ là đối với Tô Lăng mà nói, thẻ này vẫn không có tác dụng lớn. Bất quá, trò chơi trước là cấp độ khó thông thường, ra loại thẻ nhân vật này cũng là chuyện bình thường. Không thể nào cấp độ khó thông thường lại cho hắn một thẻ thần cấp được. Đương nhiên, đối với những thẻ nhân vật, thẻ đạo cụ này, Tô Lăng vẫn rất bình tĩnh. Thứ hắn thực sự coi trọng và có thể giúp hắn thoát khỏi trạng thái thực vật là siêu duy nguồn năng lượng. Lần này, hắn chuẩn bị chữa trị thị giác. Lần trước, chữa trị thính giác đã giúp hắn có được thính giác siêu phàm, lần này, chữa trị thị giác có thể sẽ mang lại năng lực gì đây? Tô Lăng rất mong đợi. Tuy nhiên, trước khi tiến hành chữa trị, Tô Lăng cần phải chuẩn bị trước một chút. Chữa trị thị giác không giống với chữa trị thính giác, khi hắn mở mắt ra, có nghĩa là trong mắt các bác sĩ ở bệnh viện, cùng với người nhà và bạn bè, hắn đã thực sự thoát khỏi trạng thái người thực vật. Đối với người nhà mà nói, đây đương nhiên là chuyện tốt, có thể phá vỡ bầu không khí kiềm chế kéo dài trong gia đình, thắp lên hy vọng cho cha mẹ và em gái hắn, giúp họ có hy vọng vào tương lai, sẽ không còn tinh thần sa sút nữa. Nhưng đi kèm với đó, cũng sẽ gây ra chấn động, thu hút sự chú ý của kẻ đã đâm hắn thành người thực vật. Mặc dù bây giờ hắn đã có thính giác siêu phàm, đồng thời, sau khi chữa trị thị giác, rất có thể hắn cũng sẽ có thị lực siêu phàm, nhưng cơ thể hắn vẫn không thể cử động, để tránh kẻ thủ ác kia làm ra hành vi mất lý trí, Tô Lăng cần phải giải quyết kẻ đó trước. Đương nhiên, hiện tại hắn chỉ là một người thực vật, trong thực tế không thể làm gì được, nhất định phải tìm người giúp hắn thực hiện. Mà người này, Tô Lăng kỳ thực đã sớm có chủ ý. Nghĩ đến đây, Tô Lăng trong lòng thầm gọi, mở hệ thống bạn bè trong trò chơi. Người chơi Hỏa Nha Trùng Thiên xin thêm bạn, bạn có đồng ý không? Người chơi Thạch Nguyên bên ngoài đẹp xin thêm bạn, bạn có đồng ý không?
Người chơi Thiên Sơn xin thêm bạn, bạn có đồng ý không? Người chơi Đại Bạch xin thêm bạn, bạn có đồng ý không? Người chơi Phương Pháp không được truyền qua tai xin thêm bạn, bạn có đồng ý không? Người chơi Ứng Kiên Quyết xin thêm bạn, bạn có đồng ý không? Khi Tô Lăng mở hệ thống bạn bè, 6 yêu cầu kết bạn lập tức hiện lên. Mà ở dưới 6 yêu cầu kết bạn này, trong phần chỉ có thể viết một câu tự giới thiệu, nội dung mà 6 yêu cầu kết bạn này gửi đến cũng khác nhau. Hỏa Nha Trùng Thiên, đại thần giỏi quá, thêm bạn để trao đổi nhé. Thạch Nguyên bên ngoài đẹp, anh ơi, em là tứ hoàng tử trong trò chơi trước, em là con gái ạ. Anh giỏi thật đấy, em còn không biết chuyện gì xảy ra đã bị anh loại rồi, anh có thể dẫn dắt em không ạ? Thiên Sơn, đậu xanh, lão Lục sao mi loại được ta? Đại Bạch, vãi, mi không phải đang ở trong ngự thư phòng sao? Sao có thể biết trên người ta có bom, còn tạo ra điểm tụ nhiệt để kích nổ ta, sao mi biết ta sẽ đứng ở đó? Phương pháp không được truyền qua tai, hack bẩn, đã báo cáo, chờ bị khóa tài khoản đi. Ứng Kiên Quyết, 666, thần tiên hạ phàm à, ném bom từ xa, sao mi không lên trời luôn đi? Nhìn 6 lời mời kết bạn này, Tô Lăng không hề dao động. Đối với tình huống này, hắn đã sớm dự liệu trước. Hỏa Nha Trùng Thiên chính là người chơi cấp B Lý Văn Phong, có thể coi là người chơi có trình độ cao nhất trong trò chơi này, trừ hắn ra. Mặc dù bị sắp xếp ngoài ý muốn mà chết, nhưng lại nhận ra sự lợi hại của hắn, cho nên muốn thêm bạn, trao đổi kinh nghiệm chơi trò chơi. Mà 5 người khác thì bị hắn làm nổ quả bom mà người chơi tên Đại Bạch mang theo trên người, cùng nhau bị loại. Đối với những người có trình độ chơi trò chơi không cao như bọn họ, căn bản là không hiểu đầu cua tai nheo, chỉ cho rằng Tô Lăng là hack. Bởi vậy, để xả giận, liền đến thêm bạn để chửi bới. Tuy nhiên, hệ thống trò chơi siêu duy sát hiển nhiên có hiệu quả làm sạch mạng, khiến những người này không thể nói ra những lời quá khó nghe, chỉ có thể nói móc. Đương nhiên, trong số này, cô gái kia hiển nhiên là muốn dùng trà xanh để lấy lòng Tô Lăng, nhưng Tô Lăng không có tình cảm nên tự nhiên không mắc bẫy. Đối với 6 lời mời kết bạn này, Tô Lăng căn bản không thèm trả lời, trực tiếp xóa hết. Sau khi xóa xong, hắn lại mở phần thêm bạn bè trong hệ thống bạn bè, tìm kiếm một biệt danh trò chơi, tiểu tiểu đáng yêu. Sau khi gõ xong tất cả biệt danh, một tấm danh thiếp đơn giản hiển thị ảnh đại diện, ID, giới tính, chữ ký cá nhân của đối phương liền hiện ra, phía dưới còn có lựa chọn thêm bạn bè. Đây chính là người bạn mà em gái Tô Tĩnh của hắn đã nói, bảo hắn liên hệ trong trò chơi, tên là Toa Toa. Khi Tô Tĩnh nói ra biệt danh ID này, giữa Tô Lăng và đối phương cũng đã nảy sinh liên hệ, Tô Lăng cũng đã nhìn thấy thông tin về cuộc đời của đối phương. Chỉ là, lúc đó Tô Lăng còn đang ở trong trò chơi, không có cách nào thêm bạn, thế nên chỉ có thể chờ đợi sau khi trò chơi kết thúc. Siêu duy sát không thể nhận được thông tin bạn bè khi đang ở trong trò chơi, điểm này, Tô Lăng cũng đã sớm dự liệu trước. Dù sao, nếu như có thể nhận được thông tin bạn bè trong khi trò chơi đang diễn ra, thì ở chế độ nhiều người chơi bị loại có thể tiết lộ thông tin của người đã loại mình cho những người chơi khác trong trò chơi, điều này sẽ phá vỡ tính cân bằng của trò chơi. Bạn có chắc chắn muốn thêm đối phương làm bạn không? Sau khi nhấp vào thêm bạn, Tô Lăng viết trong phần xác minh, chào bạn, tôi là anh trai của Tô Tĩnh. Sau đó, hắn liền nhấp gửi đi. Bởi vì trong trò chơi không thể nhận được tin nhắn, cho nên, sau khi Tô Lăng gửi yêu cầu kết bạn, hắn liền dự định đi dạo quanh quảng trường trò chơi, quan sát một chút giá thị trường của thẻ đạo cụ. Nhưng ai biết, yêu cầu kết bạn của hắn vừa gửi đi, đối phương liền lập tức chấp nhận và gửi tin nhắn đến. Tiểu tiểu đáng yêu, anh trai của Tô Tĩnh, người thực vật đó sao? Từ những dấu chấm hỏi và dấu chấm than chồng chất kia, có thể thấy rõ sự chấn kinh của đối phương. Tô Lăng chỉ trả lời một chữ, Tiểu tiểu đáng yêu, trời đất, trò chơi này vậy mà thật sự có thể đánh thức ý thức của người thực vật. Nhận được xác nhận, đối phương vô cùng kích động, có thể cảm nhận được từ chuỗi dấu chấm than dài kia. Để tránh đối phương quá kích động, lập tức đăng xuất rồi chạy đi liên lạc với Tô Tĩnh, Tô Lăng vội vàng gửi tin nhắn. Tô Lăng, tôi có một số việc muốn nhờ bạn giúp, mong bạn trước mắt đừng nói cho em gái tôi biết chuyện tôi đã tỉnh trong trò chơi. Tiểu tiểu đáng yêu, chuyện gì vậy? Tại sao lại không nói cho Tô Tĩnh? Anh không biết em gái anh đã vất vả thế nào trong hơn 1 năm anh thành người thực vật đâu. Tô Lăng, tôi biết, cho nên tôi mới bảo bạn tạm thời đừng nói cho em ấy biết, không phải chỉ làm tăng thêm lo lắng cho em ấy thôi sao? Tiểu tiểu đáng yêu, anh biết, chẳng lẽ trong hơn 1 năm anh thành người thực vật, giống như trên tivi, có thể nghe thấy động tĩnh bên ngoài. Tô Lăng, Tiểu tiểu đáng yêu, thì ra là như vậy, được thôi, tôi có thể tạm thời không nói cho cô ấy, nhưng không thể cứ mãi không nói cho cô ấy biết được. Trong hơn 1 năm nay anh đã có thể nghe thấy âm thanh bên ngoài, vậy thì hẳn phải biết cha mẹ anh và Tô Tĩnh bọn họ đã vất vả thế nào. Tô Lăng, đến thời điểm thích hợp tôi sẽ đích thân tỉnh lại nói cho bọn họ biết. Tiểu tiểu đáng yêu, như vậy à, được thôi, vậy anh muốn tôi giúp gì? Sau một hồi trò chuyện, chủ đề cuối cùng cũng chuyển đến mục đích thực sự của Tô Lăng. Thế là, hắn liền nói cho Toa Toa, cô bạn thân của em gái Tô Tĩnh đang ở nước ngoài, biết chuyện mình muốn nhờ đối phương giúp đỡ. Tháng 4 trôi qua, mang đến không chỉ là sự xâm nhập của tháng 5, mà còn là sự thay đổi của mùa xuân và mùa hè. Hôm nay là ngày 11 tháng 5, khoảng cách ngày 5 tháng 5 lập hạ mới trôi qua không đến 1 tuần, thời tiết đã bắt đầu dần dần ấm lên.
Đối với đại đa số người mà nói, hôm nay là một ngày bình thường như bao ngày khác, cứ theo lệ thường hoặc là đi học, hoặc là đi làm, hoặc là nằm ườn ra, cứ trôi qua như vậy. Nhưng đối với một số người mà nói, hôm nay lại là một bước ngoặt của cuộc đời, sẽ làm đảo ngược cuộc sống vốn đang tiêu sái hoặc tồi tệ của họ, hướng về một hướng khác. Ngày hôm đó, trên nền tảng truyền thông xã hội lớn nhất Micro, đột nhiên xuất hiện một bài đăng Micro, tiêu đề là: Ta cường X, ta đụng người, ta coi kỷ luật như không, nhưng ta chính là không có việc gì, ngươi có tức hay không? Tiêu đề gây sốc như vậy, nội dung lại càng mãnh liệt hơn. Bài Micro này lấy góc nhìn ngôi thứ nhất của một thanh niên tên Trần Tổ Bân, kể về bối cảnh gia đình ưu việt từ nhỏ của mình. Cha là quan lớn ở khu Tây Nam, mẹ thì kinh doanh từ lâu đời, là một trong những tài phiệt cao cấp nhất ở Tây Nam. Từ khi sinh ra, Trần Tổ Bân đã được sống cuộc sống giàu có mà người thường phấn đấu cả đời cũng không có được. Trong tình huống không còn thiếu thốn về vật chất, muốn gì là có thể mua, hắn bắt đầu theo đuổi sự kích thích về tinh thần. Đầu tiên là đánh nhau khi còn đi học, đánh những bạn học cùng lớp, cùng khối, hoặc khác khối bị thương nằm viện, thậm chí gây tàn tật. Sau đó dựa vào tiền bạc bồi thường và quyền lực uy áp của gia đình, khiến gia đình của những bạn học kia phải khuất phục. Sau đó lại là thời kỳ thanh xuân tràn đầy nội tiết tố, theo đuổi, quấy rối các nữ sinh xinh đẹp cùng trường hoặc khác trường. Dùng tiền không được liền dùng các thủ đoạn giam lỏng, cưỡng, xâm hại vô số nữ sinh, đồng thời sau đó còn chụp ảnh khỏa thân của đối phương, để đối phương không dám lên tiếng phản kháng, nếu như có người gan lớn dám lên tiếng phản kháng, liền dùng hết tiền tài và quyền lực, uy hiếp gia đình đối phương khuất phục. Nếu như vẫn không được, đối phương vẫn kiên trì đến cùng, thì sẽ tìm những người nhàn rỗi trong xã hội quấy rối gia đình người kia không ngừng, cho đến khi đối phương không chịu nổi áp lực mà từ bỏ. Đây vẫn chỉ là thời còn đi học. Sau khi ra xã hội, Trần Tổ Bân càng trở nên biến thái hơn trong việc theo đuổi sự kích thích tinh thần. Giam cầm phụ nữ, đánh người tàn phế, cố ý lái xe đâm người, không có biến thái nhất, chỉ có biến thái hơn. Bài Micro này đã dùng những dòng chữ ngắn gọn nhất, viết ra gần như toàn bộ tội ác mà Trần Tổ Bân đã gây ra trong suốt cuộc đời, đồng thời còn kèm theo những bức ảnh chụp chung HD rõ mặt với những nạn nhân khỏa thân hoặc tàn tật đầy máu me, nhưng đã được che mờ, còn hắn thì cười tươi rói. Còn có các loại chứng cứ như định mức ngân phiếu, video ghi âm. Bài Micro này vừa được đăng tải, trong nháy mắt đã làm nổ tung mạng. Cùng ngày, ba chữ Trần Tổ Bân đã leo lên top 1 tìm kiếm nóng với tốc độ tên lửa. Mà top 2 tìm kiếm nóng là bài viết Micro này. Nhìn thấy bài viết Micro này, cư dân mạng cũng trong nháy mắt sôi trào. Trời ơi, xã hội ngày nay lại còn có loại người này tồn tại, ta không phải đang nằm mơ chứ? Cái này không phải là người, đơn giản là súc sinh, còn không bằng súc sinh. Trời đất ơi, ta cứ tưởng loại người này chỉ có trong phim ảnh tiểu thuyết, không ngờ trong thực tế vậy mà cũng có, quá kinh khủng. Hít, gia cảnh của Trần Tổ Bân này ghê gớm thật. Cha hắn nguyên lai là người kia, ta thường xuyên thấy trên tin tức. Nhà mẹ hắn giàu có quá, cơ bản các ngành công nghiệp béo bở ở 3 khu lớn Tây Nam đều là của nhà hắn. Hơn nữa, công việc kinh doanh của nhà hắn hình như trải rộng cả nước. À, Trần Tổ Bân, Trần Thiếu mà, trong giới thượng lưu ở Tây Nam ai mà không biết. Ỷ vào quyền thế của gia đình làm càn cũng không phải một ngày hai ngày. Không thể nào, một bài tiểu thuyết thôi mà, thế mà cũng có người tin, chứng cứ đâu? Lầu trên mi bị mù à, mấy cái ảnh chứng cứ trong bài viết mi không thấy sao? Chủ tài khoản đăng bài Micro này có địa chỉ IP ở nước ngoài, mọi người cẩn thận thế lực ngoại bang châm ngòi mâu thuẫn đối lập. Đừng có động một tí là thế lực ngoại bang, bài Micro này đăng những ảnh chứng cứ rất chi tiết, hơn nữa chuỗi chứng cứ hoàn chỉnh. Trong khu bình luận cũng có không ít người ở Tây Nam nhận biết Trần Tổ Bân này, xác nhận tính chân thực của một phần những ảnh chứng cứ này. Nếu ngươi có chứng cứ chứng minh chủ tài khoản này là thế lực ngoại bang, ngươi cũng có thể lấy ra. Ha ha, ta không có chứng cứ, bất quá chủ tài khoản phát bài Micro này lại có địa chỉ IP ở nước ngoài, ngươi nói xem tại sao lại trùng hợp như vậy? Trùng hợp cái con khỉ, thằng ngu, Trần Tổ Bân này có bối cảnh như vậy, không chạy ra nước ngoài đăng, ở lại trong nước đang chờ bị kiểm tra đồng hồ nước à? Không thấy cha hắn là ai sao? Trên mạng bởi vì bài Micro này mà bắt đầu thảo luận sôi nổi. Ở ngoại ô một thành phố nào đó thuộc khu Tây Nam, trong một khu biệt thự. Trong một căn biệt thự lớn nằm ở góc đông nam, bốp, một tiếng tát tai thanh thúy vang lên. Một thanh niên bị một người đàn ông trung niên có tướng mạo và khí chất uy nghiêm tát mạnh ngã xuống đất. Sau đó, liền thấy người đàn ông trung niên lớn tiếng mắng, nhìn xem những chuyện tốt mà mày đã làm trong những năm qua đi. Lão tử sao lại sinh ra cái thứ xúc sinh không bằng như mày? Vào thời điểm này mày lại gây ra chuyện như vậy cho lão tử lúc trước sinh ra cục tẩy còn tốt hơn sinh ra mày. Trong lúc người đàn ông trung niên đang mắng, một người phụ nữ có khí chất ung dung, được bảo dưỡng tốt, vội vàng tiến lên can ngăn, nói: "Ông xã, A Tổ mấy năm nay đã rất ngoan, chuyện này rõ ràng là có người thấy anh đến thời khắc mấu chốt, cố ý muốn dùng nó để bôi nhọ anh, đồng thời chia rẽ gia đình chúng ta, anh tuyệt đối đừng mắc lừa. Nó không làm ra những chuyện hỗn xược này, người khác có thể dùng nó để bôi nhọ ta sao?" Người đàn ông trung niên quay đầu quát người phụ nữ, đều là do cô chiều hư. Mẹ nuông chiều thì con hư, một chút cũng không sai. Câu quát này khiến người phụ nữ mặt mày ủy khuất. Thanh niên ở bên cạnh không lên tiếng, nhưng trong mắt
sự hận ý nồng đậm đại diện cho tâm trạng của hắn. Mấy ngày nay hãy ở yên trong nhà, không được phép đi đâu hết. Người đàn ông trung niên quát xong người phụ nữ khuyên can, lại quay đầu, tức giận nói với thanh niên, dám tự tiện ra ngoài lão tử sẽ đánh gãy chân. Mày hẳn phải biết, lão tử nói được làm được. Nói xong, liền không thèm để ý đến hai mẹ con nữa, đi vào phòng khách, bắt đầu gọi điện thoại. Mà khi gọi điện thoại, giọng điệu lại vô cùng khách khí, hoàn toàn khác hẳn với dáng vẻ hung dữ khi nạt hai mẹ con kia. Người phụ nữ lúc này cũng thu lại vẻ ủy khuất, đi đến bên cạnh thanh niên, cưng chiều vuốt ve đầu thanh niên, nói, con trai, ngoan, gần đây chúng ta đừng đi đâu cả. Con cũng biết, cha con trong chuyện này trước giờ chưa từng nói dối, con dám tự tiện ra ngoài, ông ấy thực sự sẽ đánh gãy chân con. Về phần chuyện hot search con không cần lo lắng, cha con đang gọi điện thoại cho người để gỡ xuống, con tuyệt đối sẽ không có việc gì. Thanh niên không kiên nhẫn quay đầu tránh đi, né tránh sự vuốt ve của người phụ nữ, không nói một câu trở về phòng, sau đó rầm một tiếng đóng mạnh cửa phòng lại. Sau đó, sau cánh cửa phòng, sắc mặt thanh niên dần dần trở nên âm trầm. Bài đăng hot search đột ngột xuất hiện vào sáng nay, khiến hắn hoàn toàn choáng váng. Tối hôm qua hắn chơi đến khuya mới về, còn chưa tỉnh ngủ đã bị lão già kia lôi dậy tát mấy cái, sau đó hắn mới biết được chân tướng. Nói thật, rất nhiều bức ảnh trong bài đăng micro ngày hôm đó, chính hắn cũng không nhớ rõ đã lưu ở tài khoản nền tảng nào, chỉ nhớ mang máng năm đó quả thực đã chụp những bức ảnh đó. Việc này khiến người khác có thể tìm ra những bức ảnh đó, ngay cả hắn cũng có chút bội phục. Tuy nhiên, bất kể ngươi là ai, tuyệt đối đừng để ta bắt được. Nếu không, ta nhất định sẽ khiến ngươi hối hận vì đã đến thế giới này. Về phần chuyện hot search trên micro, hắn không hề lo lắng. Với năng lực của cha hắn, gỡ bỏ những hot search đó chẳng qua chỉ là một cuộc điện thoại. Trước kia không phải là chưa có người lợi dụng những nền tảng internet này để bêu xấu hắn, hiện tại hắn vẫn sống tốt đấy thôi. Nghĩ đến đây, hắn không nghĩ nhiều nữa, bắt đầu chơi trò chơi trong căn phòng rộng rãi như phòng khách của một gia đình bình thường. Tuy nhiên, lần này, cả nhà bọn họ đều đã đoán sai năng lượng của tình thế lần này. Bài viết trên micro chẳng qua chỉ là bắt đầu mà thôi. Theo một cuộc điện thoại của cha Trần Tổ Bân, những hot search liên quan đến Trần Tổ Bân và bài đăng đó bắt đầu hạ nhiệt nhanh chóng. Đồng thời, trên micro còn lần lượt xuất hiện mấy scandal của một hai ngôi sao hạng 2, nhanh chóng leo lên top tìm kiếm với tốc độ hỏa tiễn, thay thế vị trí của Trần Tổ Bân và bài viết micro đó. Cho dù có kẻ thù chính trị của cha Trần Tổ Bân ngáng đường, nhưng đất nước này từ trước đến nay đều là một nơi coi trọng đạo lý đối nhân xử thế, coi trọng thể diện, mọi thứ đều sẽ trở lại một đường, sẽ không làm mọi chuyện đến tuyệt đường, đẩy người ta vào đường cùng. Trong quan trường lại càng như vậy. Trừ khi là một lần có thể diệt trừ đối phương hoàn toàn, nếu không quan trường rất ít khi làm mọi chuyện đến tuyệt đường. Bởi vậy, dưới sự điều đình của một số người, hot search của Trần Tổ Bân bắt đầu dần dần hạ nhiệt. Hiện tượng này, cư dân mạng là những người đầu tiên phát hiện ra, bắt đầu nhao nhao nói móc, nói rằng các quan lớn đã bắt đầu ra tay gỡ hot search. Tuy nhiên, điều này không thể tạo ra bất kỳ tác dụng gì, thứ hạng hot search của Trần Tổ Bân vẫn cứ giảm dần, rất nhanh liền rớt khỏi top 10, tiếp tục rớt xuống top 20. 11, 13, 16, 19. Mắt thấy sắp rớt khỏi top 20 hot search, hoàn toàn biến mất. Nhưng vào lúc này, trên micro, khu thảo luận về hot search Trần Tổ Bân, đột nhiên số lượng bình luận tăng vọt. Vô số cư dân mạng hưng phấn nhảy nhót trong khu bình luận. Tin lớn, mọi người mau đi ra mạng bên ngoài xem, trên micro không đăng được, quá kịch tính. Ta không cho phép có người không biết, nhanh đi ra mạng bên ngoài. Ha ha ha, ta xem xong rồi, một nhà ba người nên ở cùng nhau cho trọn vẹn. Lần này chuyện lớn rồi, xem quốc gia bên này xử lý thế nào. Cứu mạng, chuyện gì xảy ra vậy? Ta giống như một con gà trong ruộng dưa, căn bản không biết chuyện gì xảy ra. Có vị hảo tâm nào nói cho ta biết không? Ngươi đi ra mạng bên ngoài xem là biết. Hàng loạt bình luận tăng vọt, đều là kêu gọi mọi người đi ra mạng bên ngoài xem, điều này khiến vô số người trong lòng ngứa ngáy. Nhưng một mình vượt tường lửa lại là vi phạm. Điều này làm lo lắng cho những người hóng chuyện trên mạng. Cuối cùng, lòng hiếu kỳ hóng chuyện vẫn chiến thắng lý trí, từng người một cư dân mạng nhao nhao vượt tường lửa, chạy ra bên ngoài. Sau đó, bọn họ cuối cùng cũng được hóng chuyện lớn. Thì ra, khi bài viết micro liên quan đến Trần Tổ Bân xuất hiện trên micro trong nước, trên nền tảng Pushstate lớn nhất ở bên ngoài, đồng thời cũng xuất hiện một bài viết khác. Tiêu đề của bài viết này là lịch sử phấn đấu của quan lớn Viêm Quốc Trần Thái An. Tiêu đề của bài viết này thường thường không có gì lạ, nhưng mức độ kịch tính của nội dung lại không hề thua kém bài viết micro liên quan đến Trần Tổ Bân trên micro trong nước. Đồng thời, bài viết này còn được viết bằng cả hai thứ tiếng, hai ngôn ngữ cùng được đăng. Kể về một người đàn ông tên là Trần Thái An, từ một người không có gì trong tay, đã vươn lên trở thành quan lớn của Viêm Quốc. Khi còn là một người không có gì, được vợ chu cấp cho ăn học, thi đỗ quan trường, kết quả vì muốn thăng tiến, không tiếc bỏ rơi vợ con nghèo khó, kết hôn với con gái nhà giàu, sau đó dùng tiền bạc mở đường, dùng các thủ đoạn chuyển giao lợi ích và hãm hại, loại bỏ đối thủ, không ngừng thăng tiến. Sau khi đạt được địa vị nhất định, lại bắt đầu giúp đỡ gia tộc kinh doanh của vợ, làm ô dù, một đường làm ăn lớn mạnh ở Tây Nam của Viêm Quốc. Bài viết này cũng giống như bài viết trên micro trong nước,
Ngoài việc mô tả bằng văn bản, còn dán kèm rất nhiều ảnh chứng cứ, có cảnh người vợ bị bỏ rơi sống thảm hại, có video âm tần chuyển giao lợi ích, còn có bằng chứng về việc gia tộc của vợ hắn khi tranh giành các dự án xây dựng đã dùng bạo lực uy hiếp rất nhiều đối tác, nhà cung cấp thương mại và công nhân. Ngoài ra, còn có bằng chứng ghi chép về việc tham ô rất nhiều tiền tài của hệ thống công cộng Viêm Quốc và dùng các phương pháp khác nhau để chuyển số tiền này ra nước ngoài, mua biệt thự xe sang. Cũng là dùng những dòng chữ ngắn gọn nhất, kết hợp với những chứng cứ có lợi nhất, miêu tả rõ ràng cả cuộc đời phấn đấu của vị quan lớn Viêm Quốc Trần Thái An này. Bài viết này vừa được đăng tải trên mạng bên ngoài, liền được các tạp chí lớn bên ngoài chia sẻ và lan truyền. Đồng thời rất nhiều người làm truyền thông tin tức trên mạng bên ngoài đều nhao nhao đem chuyện này ra để trêu chọc trong các talk show hoặc là thông báo tin tức. Nói là hot trên mạng bên ngoài có lẽ hơi cường điệu, nhưng đúng là đã tạo ra một sức nóng rất lớn. Đặc biệt là một vị tổng thống trước đây rất nổi tiếng của Bạch Quốc, với mạch não kỳ quặc, Pushtet trị quốc, còn đăng lại bài viết này và viết một bài chế giễu Viêm Quốc một cách trắng trợn, khiến sức ảnh hưởng của bài viết này càng thêm rộng rãi. Ở dưới bài đăng Pushtet của vị tổng thống trước này, hầu như toàn là những cư dân mạng Viêm Quốc vượt tường lửa đến đăng biểu tượng cảm xúc che mặt và viết xin lỗi, làm mất mặt đến nước ngoài rồi. Vụ vạch áo cho người xem lưng này trong nháy mắt đã khiến bài viết liên quan đến Trần Tổ Bân trên micro trong nước vốn đang hạ nhiệt nhanh chóng, thứ hạng trên bảng hot search không ngừng trượt xuống, đã dừng lại xu hướng trượt xuống, đồng thời lại bắt đầu nóng lên trở lại. 3 ngày sau, trong một khu biệt thự ở ngoại ô một thành phố thuộc khu Tây Nam, trong căn biệt thự lớn nằm ở góc đông nam, Trần Thái An ngồi trong thư phòng, mặt không biểu cảm nghe điện thoại. Hắn không nói một lời, chỉ lắng nghe đầu dây bên kia. Một lúc lâu sau, hắn cúp máy, tựa người vào ghế, rồi đưa tay ôm trán, mệt mỏi nhìn lên trần nhà, ánh mắt thất thần. Phấn đấu hơn nửa đời người, khi còn trẻ hắn từng nghĩ mình có thể sẽ gặp chuyện, nhưng từ khi bắt đầu có tư cách đứng vào hàng ngũ, hắn chưa từng nghĩ mình sẽ đơn độc gặp chuyện. Thế nhưng, hắn lại gặp chuyện. Người Viêm Quốc từ xưa đến nay đều rất coi trọng thể diện. Cái gọi là chuyện xấu trong nhà không thể truyền ra ngoài. Chuyện trong nhà, đóng cửa lại, nói thế nào cũng được. Chỉ khi nào truyền ra ngoài, thì dù chỉ là một chút việc nhỏ, cũng phải xử lý nghiêm túc để giữ gìn gia phong trong mắt người ngoài. Mà hắn lại vì việc xấu trong nhà bị lan truyền ra ngoài mà gặp chuyện. Hắn nghĩ mãi không ra, rốt cuộc là ai có thể hiểu rõ hắn đến vậy, ngay cả những chuyện hắn không nhớ rõ cũng có thể moi ra. Vợ trước, hẳn là rất không có khả năng. Hắn đã đá cô ta trước khi làm những chuyện kia, cô ta căn bản không thể biết. Vợ hiện tại, càng không thể. Hắn ngã ngựa đối với vợ hiện tại căn bản không có bất kỳ lợi ích gì, hơn nữa còn làm liên lụy đến cô ta, thậm chí là cả gia tộc của cô ta. Chẳng lẽ là kẻ thù chính trị? Nhưng nếu là bọn họ cũng không dám đem loại chuyện xấu trong nhà này phát ra bên ngoài, bởi vì đây là làm mất mặt nhà mình, là những người trong nhà tuyệt đối không cho phép. Dám làm như vậy, bản thân hắn có lẽ sẽ bị xử lý, nhưng bọn họ chắc chắn sẽ bị xử lý. Huống hồ, bọn họ cũng không nhất định có thể biết nhiều chuyện của hắn như vậy. Thôi vậy, Trần Thái An lười suy nghĩ nữa. Việc đã đến nước này, nói gì cũng đã muộn. Keng keng, tiếng chuông cửa đột nhiên vang lên từ dưới lầu. Nghe thấy tiếng chuông cửa, Trần Thái An không khỏi nín thở. Bảo mẫu dưới lầu đi mở cửa, sau đó dưới lầu truyền đến một giọng nam trầm ấm, "Xin chào, tôi là La Thụy Minh, thanh tra của Ban kỷ luật Tây Nam. Đây là đội trưởng Mã của đội hình sự thành phố và trưởng khoa Lâm của khoa trinh sát, chúng tôi hiện đang phối hợp phá án, đây là lệnh khám xét và lệnh bắt, mong phối hợp điều tra." Cùng với giọng nói, tiếng bước chân gấp gáp nhanh chóng truyền đến. Rầm. Dưới lầu, âm thanh cửa phòng bị đá vang lên, giọng nói hoảng sợ của con trai Trần Tổ Bân truyền đến, "Các người làm gì vậy? Các người dám bắt ta, có biết cha ta là ai không? Thả ta ra." Theo tiếng của Trần Tổ Bân, giọng của vợ Trần Thái An cũng vang lên, "Các người là ai? Dám bắt ta, các người có biết đây là nhà ai không? Họ Trần kia, vợ con bị bắt, ngươi còn không ra." Tiếng la hét, tiếng chửi rủa, tiếng ồn ào hỗn loạn cùng nhau. Giờ khắc này, Trần Thái An chỉ cảm thấy rất ồn ào. Cốc cốc cốc. Tiếng gõ cửa đột nhiên vang lên từ cửa thư phòng. "Đến rồi sao?" Trần Thái An ngồi thẳng người, chỉnh lại cổ áo, sau đó mặt không biểu cảm nói, "Vào đi, cửa không khóa." Vào buổi tối, thông cáo về việc quan lớn khu Tây Nam Trần Thái An bị cách chức, con trai Trần Tổ Bân bị đội cảnh sát hình sự thành phố bắt, vợ bị khoa trinh sát bắt để điều tra, được phát ra từ kênh tin tức chính phủ, nhanh chóng lan truyền khắp mạng. Mọi người mau đi xem thông báo hôm nay của phương tiện truyền thông chính thức trên micro Trần Tổ Bân. Trời ơi, tôi cứ tưởng sự kiện lần này lại không giải quyết được gì, không ngờ lại có diễn biến như vậy Trần Tổ Bân. Quá tốt, đại khoái nhân tâm, đây mới là thái độ đúng đắn mà quốc gia nên có Trần Tổ Bân. Trên micro, theo sự kiện Trần Tổ Bân tiếp tục lan rộng, cư dân mạng để tiện thảo luận việc này, đã trực tiếp biến 3 chữ Trần Tổ Bân thành một hashtag. Chỉ cần thêm dấu thăng trước tên Trần Tổ Bân là có thể quy hoạch bài viết vào một khu thảo luận. Mà theo thông báo về việc cả 3 người nhà Trần Tổ Bân đều bị bắt được phát ra, nhiệt độ thảo luận dưới hashtag này trong nháy mắt tăng vọt. Rất nhiều người ở khu vực Tây Nam từng bị gia đình này hãm hại, sau khi thấy cả 3 người này đều gặp chuyện, cuối cùng cũng nhao nhao lên tiếng.
Ông trời cuối cùng cũng mở mắt, năm đó chính là tên xúc sinh Trần Tổ Bân này đã trà đạp con gái tôi, hại con gái tôi đến nay vẫn phải dựa vào thuốc để duy trì cảm xúc ổn định, bắt được là tốt. Bắt được là tốt, Trần Thái An cả nhà đều không phải người tốt. Năm đó hạng mục đấu thầu vốn là công ty của tôi giành được, kết quả lại bị nhà mẹ đẻ của vợ hắn ta cưỡng đoạt. Làm hại công ty của tôi năm đó vì việc này mà trực tiếp đóng cửa, vợ tôi cũng vì việc này mà ly hôn với tôi, chết tiệt. Tôi và Trần Tổ Bân năm đó là bạn học cùng trường, năm đó hắn ta vô duyên vô cớ đẩy tôi ngã từ trên cầu thang xuống, hại tôi nằm viện điều trị mấy tháng, bỏ lỡ kỳ thi đại học, nếu không cuộc sống của tôi bây giờ có lẽ đã khác. Không ngờ khi còn sống lại có thể thấy gia đình ma quỷ này đền tội. Thật tốt quá, ngày mai tôi sẽ đi mua ngay ít tiền giấy đốt cho cha tôi, để an ủi linh hồn ông ấy trên trời. Từng người bị hại bắt đầu kể lại những trải nghiệm bị hãm hại của bản thân hoặc người nhà mình năm đó, trong khu thảo luận hoặc dưới khu bình luận của micro phương tiện truyền thông chính thức. Tường đổ mọi người đầy. Nhìn những dòng chữ bình thản nhưng lại chứa đựng những câu chuyện kinh hoàng, cư dân mạng xem bình luận, càng xem càng phẫn nộ. Tuy nhiên, nghĩ đến kết cục hiện tại của gia đình ba người này, lại cảm thấy rất hả dạ. Toa Toa ở nước ngoài, giờ phút này đang cuộn mình trong phòng ký túc xá, xem gần như toàn bộ những bình luận trong khu thảo luận dưới hashtag Trần Tổ Bân và dưới khu bình luận của micro phương tiện truyền thông chính thức. Trong lòng vừa phẫn nộ, nhưng kết hợp với việc gia đình ba người hiện tại bị bắt, lại cảm thấy sảng khoái tinh thần, toàn thân thư thái. Sau đó, cô ta không chần chừ tắt đèn nằm lên giường, kết nối ý thức với trò chơi siêu duy sát, đăng nhập vào trò chơi. Sau khi vào trò chơi, cô ta lập tức mở hệ thống bạn bè, sau đó mở danh sách bạn bè, tìm người bạn có biệt danh trò chơi là Tô Lăng, rồi gửi một loạt tin nhắn. Tiểu Tiểu đáng yêu, kẻ đã đâm anh thành người thực vật, cả nhà bọn chúng bị bắt rồi, anh thấy không? Tin nhắn của cô ta gửi đi, đối phương cũng rất nhanh trả lời lại. Tô Lăng, đại tỷ, tôi hiện tại là người thực vật, làm sao thấy được? Tiểu Tiểu đáng yêu, tôi quên mất anh là người thực vật. Tại anh quá lợi hại, chỉ với 2 bài đăng mà đã đưa cả nhà bọn chúng vào chòng. Quá mạnh, tôi tuyên bố, anh chính là thần tượng mới của tôi. Khu Tây Nam, quảng trường trò chơi. Tô Lăng đang bày sạp bán đồ trên quảng trường trò chơi, nhìn một chuỗi dài dấu chấm than trong khung tin nhắn, không hề nghi ngờ lời nói của đối phương. Việc cô bạn thân không quá thông minh của em gái mình chính là lý do tại sao hắn chọn đối phương để giúp đỡ. Toa Toa này và em gái Tô Tĩnh của hắn là bạn học, tuổi tác tương tự, đều đã 17 tuổi, còn chưa đầy 18 tuổi. Sau khi Tô Lăng xem qua thông tin về cuộc đời của đối phương, từ hành vi đánh giá ra Toa Toa này vì điều kiện gia đình ưu việt, được cha mẹ bảo vệ quá tốt, nên khá đơn thuần, tức là có vẻ không quá thông minh. Bởi vậy, hắn đã chọn đối phương thay mình thực hiện việc đăng bài. Đương nhiên, việc đối phương vừa vặn ở nước ngoài, đăng bài sẽ không bị kiểm tra địa chỉ IP cũng là một trong những nguyên nhân chủ yếu. Mà bởi vì không quá thông minh, nên hắn mới phải nói cho đối phương biết việc Trần Tổ Bân là thủ phạm đã đâm hắn thành người thực vật. Chỉ có như vậy mới có thể khiến đối phương đồng cảm, sau đó tận tâm tận lực, không sợ phiền phức giúp hắn lục tung các tài khoản mạng xã hội bị lãng quên của cha con Trần Tổ Bân, moi ra những tin tức đen tối đó, rồi biên soạn thành bài đăng. Chuyện này không hề đơn giản như vẻ bề ngoài. Thời gian và nền tảng đăng bài đều là do hắn tính toán tỉ mỉ, đảm bảo có thể bị những người cần thiết nhìn thấy, sau đó mới bảo Toa Toa đăng. Nói chung, đây kỳ thực cũng là một sự kiện ngoài ý muốn. Tiểu Tiểu đáng yêu, thần tượng, sao anh không trả lời em? Dùng xong rồi không thèm để ý đến người ta, thật quá đáng. Tin nhắn của Toa Toa lại được gửi đến. Thấy mình tuyên bố đối phương là thần tượng, đối phương lại chậm chạp không trả lời, cô ta lập tức không giữ được bình tĩnh hỏi. Tô Lăng thấy tin nhắn, liền trả lời ngay. Tô Lăng, không có, vừa rồi có người đến hỏi giá thẻ. Hắn không lừa Toa Toa, bởi vì thực sự có người đến hỏi giá khi hắn và Toa Toa đang nhắn tin. Mấy ngày nay, vì phải giải quyết gia đình Trần Tổ Bân, hắn phải luôn chờ đợi tin tức phản hồi từ thế giới thực, để kịp thời điều chỉnh sự chuẩn bị tiếp theo, cho nên đều không mở trò chơi tiếp theo, bởi vì trong trò chơi không thể nhận và gửi tin nhắn bạn bè. Tuy nhiên, làm các loại không phải phong cách của hắn, thế là hắn liền đi dạo một vòng quảng trường trò chơi, tìm hiểu giá thị trường của thẻ đạo cụ. Sau đó bắt đầu bày sạp bán những thẻ đạo cụ mà hắn thu được từ trò chơi trước, nhưng không dùng đến, để tối đa hóa lợi ích trong thời gian chờ đợi. Ban đầu hắn cho rằng những thẻ vũ khí kia đều là rác rưởi vô dụng, có thể bán chỉ có thẻ chuyển đổi giới tính và thẻ nhân vật hoàng tử. Nhưng kết quả hoàn toàn ngược lại, khi hắn bày tất cả các thẻ đạo cụ muốn bán ra, thì chỉ có thẻ vũ khí là bán được. Đây là bởi vì, những người chơi có cấp bậc đánh giá trò chơi thấp, thường thì hệ thống trò chơi sẽ ngẫu nhiên cho họ những cảnh trò chơi kiểu sinh tồn hoang dã. Trong những cảnh trò chơi như vậy, thường thì sẽ ném người chơi đến một hòn đảo hoang, hoặc là rừng rậm núi non, đưa ra nhiệm vụ sinh tồn trong bao nhiêu ngày, hoặc là tự chế tạo công cụ để rời khỏi đảo hoang hoặc rừng cây. Trong hoàn cảnh và nhiệm vụ như vậy, bắt đầu có một thẻ vũ khí tuyệt đối là khởi đầu thiên hồ. Đây cũng là nguyên nhân tại sao thẻ vũ khí lại tương đối dễ bán. Đương nhiên, cũng có nguyên nhân là thẻ chuyển đổi giới tính và thẻ nhân vật hoàng tử, giá cả quá cao, người chơi bình thường không mua nổi. Tô Lăng sau khi xuyên vào thế giới này, các quốc gia đều phát triển tiền ảo chính phủ của mình, giao dịch trên internet thường là dùng những loại tiền ảo chính phủ này.
mà tiền ảo chính phủ lại có thể đổi lấy tiền có giá trị tương đương trong thế giới thực. Tuy nhiên, thẻ vũ khí tuy dễ bán, nhưng giá cả đều không cao. Mấy ngày nay, Tô Lăng đã bán 3 trong số 6 thẻ vũ khí, lần lượt là một dao gọt trái cây, một gậy điện và một dao phay. Trong cuộc sống thực tế, một con dao gọt trái cây, một cây gậy điện, một con dao phay, 3 món đồ cộng lại chỉ cần 100-200 tệ là có thể mua được. Trong trò chơi cũng chỉ là đắt hơn một chút, 3 thẻ đạo cụ bán được 500 tệ ảo, gậy điện đã chiếm 400. Đây là bởi vì trò chơi siêu duy sát mới mở không lâu, thẻ đạo cụ vũ khí còn chưa tràn lan. Chờ sau này những thẻ đạo cụ vũ khí này tràn lan, chỉ sợ giá cả sẽ còn giảm xuống, rẻ hơn cả trong thực tế. Tuy nhiên, ngay lúc nãy, khi Tô Lăng đang trả lời tin nhắn của Toa Toa, có một người đi đến sạp hàng của Tô Lăng, hỏi giá của những thẻ đạo cụ không phải thẻ vũ khí trên sạp hàng của hắn. Thẻ chuyển đổi giới tính này của anh bán thế nào? Người đến hỏi giá là một người chơi nam, hình tượng nhân vật trò chơi là một người đàn ông cao lớn anh tuấn đẹp trai. Tuy nhiên, ngay khi đối phương bắt chuyện hỏi giá với hắn, trong đầu Tô Lăng liền hiện lên thông tin về cuộc đời của người chơi nam này. Người chơi Hải công tử đến sạp hàng của bạn hỏi giá thẻ, hai bên nảy sinh liên quan, thông tin về cuộc đời của Hải công tử tự động được sao chép, cập nhật hoàn tất. Tên thật Trương Hải, nam, da vàng, 29 tuổi, cao 167 cm, nặng 95 kg, thất nghiệp, chưa kết hôn. Mặc dù bản thân Toàn Chi chỉ có thể phản hồi thông tin bằng văn bản, nhưng chỉ với thông tin bằng văn bản, Tô Lăng đã có thể đánh giá sơ bộ về hình tượng thực tế của đối phương trong thực tế. Cao 167 cm, nặng 95 kg. Đây trong thực tế là một gã béo ú. Tuy nhiên, sau khi xem hết thông tin về cuộc đời của đối phương, Tô Lăng phát hiện đối phương dường như là một phú nhị đại, rất thích nhị thứ nguyên, điều này khiến hắn không khỏi hơi nhíu mày, trả lời 100.000 tệ ảo. Mấy ngày nay đi dạo trong quảng trường trò chơi khu Tây Nam, quan sát giá thị trường của thẻ đạo cụ, Tô Lăng phát hiện, trong các sạp hàng ở quảng trường trò chơi, chỉ có các loại thẻ vũ khí được bán, những thẻ đạo cụ có chức năng đặc biệt như thẻ nhân vật hoàng tử và thẻ chuyển đổi giới tính, căn bản không ai bán. Bởi vậy, khi hắn bày sạp bán hàng, cũng không niêm yết giá cho hai thẻ này, mà chỉ bày ra cho người ta xem, giá cả thì đợi người đến hỏi. Mà khi hai thẻ đạo cụ này được bày ra, quả thực đã thu hút sự chú ý của không ít người chơi trên quảng trường trò chơi, nhao nhao đến hỏi giá. Nhưng những người chơi này cơ bản đều rút lui sau khi biết Tô Lăng bán hai thẻ đạo cụ này với giá 100.000 tệ ảo. 100.000 tệ ảo chính là 100.000 tiền trong thực tế. Người chơi game phần lớn cũng chỉ là người bình thường, có lẽ sẽ nạp tiền một chút, nạp ít một chút, tốn mấy trăm tệ mấy ngàn tệ, nhưng mua một thẻ đạo cụ mà tốn 100.000, người bình thường thực sự không nạp nổi. Tô Lăng cũng không phải thực sự muốn bán với giá 100.000, hắn chỉ là đẩy giá lên một mức cao, sau đó để mặc cả. Dù sao, đối với người có được bản thân Toàn Chi như hắn mà nói, tiền kỳ thực rất dễ kiếm. Chỉ cần có một số vốn khởi động, rồi thông qua năng lực bản thân Toàn Chi để thăm dò nội tình của những công ty tư bản kia. Sau đó khi đối phương thao túng thị trường chứng khoán thì ném tiền vào quay vòng vài lần, tự nhiên là có thể kiếm được không ít tiền. Nhưng những người chơi đến hỏi giá kia, vừa nghe đến 100.000 liền nhao nhao rút lui, vậy còn trả giá gì nữa, điều này khiến Tô Lăng có chút bất lực. Tuy nhiên, loại người chơi bình thường này, nghe đến 100.000 liền không nói hai lời rút lui, ước chừng Tô Lăng có ra giá mấy chục ngàn chắc cũng sẽ không mua, cho nên thật sự không đáng tiếc. Nhưng gã béo ú phú nhị đại trước mặt, dường như có khả năng và khuynh hướng mua, điều này khiến Tô Lăng hơi để ý một chút. Tiểu Tiểu đáng yêu, vậy thần tượng anh cứ bận việc của anh đi, em đi mở một ván trò chơi. Sau khi biết Tô Lăng đang bán đồ, Toa Toa lại gửi tin nhắn đến. Tô Lăng liếc qua, không trả lời, ánh mắt tiếp tục nhìn người chơi béo ú trước mặt, chờ đợi đối phương mặc cả. 100.000. Sau khi nghe Tô Lăng báo giá, người chơi béo ú Trương Hải đầu tiên là kinh ngạc một chút, sau đó, trong mắt Tô Lăng đột nhiên nhận được một thông tin trò chơi. Người chơi Hải công tử xin giao dịch với bạn, bạn có chấp nhận không? Nhìn thông tin động thái trò chơi trong mắt, Tô Lăng hơi giật mình, cái này liền mua. Thế giới của người có tiền quả nhiên dù có xuyên không ta cũng không hiểu. Trong lòng thầm than một câu, sau đó Tô Lăng xác nhận giao dịch. Sau khi hắn xác nhận giao dịch, giữa hắn và người chơi béo ú trước mặt liền hiện ra một giao diện giao dịch ảo, chia làm hai khung trên dưới, khung phía dưới là bên mình, phía trên là đối phương. Ở góc dưới bên phải của hai khung đều có một lựa chọn xác nhận. Người chơi béo ú không do dự, trực tiếp nhập số lượng 100.000 tệ ảo. Tô Lăng cũng rất thẳng thắn, trực tiếp đưa tay gạt một cái, đưa thẻ đạo cụ thẻ chuyển đổi giới tính vào khung giao dịch phía dưới, sau đó nhấp xác nhận. Rất nhanh, đối phương cũng nhấp xác nhận. Giao dịch hoàn thành. Tô Lăng nhận được 100.000 tệ ảo. Tôi mua thẻ này chủ yếu là muốn xem, tôi đẹp trai như vậy, sau khi chuyển giới có phải là một đại mỹ nữ không? Sau khi giao dịch hoàn thành, người chơi béo ú tên là Trương Hải giả vờ lơ đãng nói. Tô Lăng sau khi nghe xong, liếc nhìn hắn một cái, qua loa gật đầu, Thẻ này phải vào trò chơi mới có thể sử dụng, mà sau khi vào trò chơi hình tượng nhân vật là ngẫu nhiên, xem cái rắm gì sau khi mình chuyển giới. Huống chi, với dung mạo của đối phương. Tuy nhiên, đối phương dù sao cũng là khách hàng nói thế nào, Tô Lăng làm theo là được. Người chơi béo ú kia cũng nhận ra sự qua loa của Tô Lăng,
nhưng lại không tiện nói gì, bởi vì giải thích quá nghiêm túc ngược lại có chút lòi đuôi, thế là chỉ có thể cười ha hả, xoa dịu sự xấu hổ rồi rời đi. Mà sau khi đối phương đi, Tô Lăng liền thu dọn sạp hàng, trong lòng thầm nói một tiếng, rời khỏi quảng trường trò chơi, trở về không gian ban đầu của trò chơi. Sau đó, hắn không chút do dự nhìn về phía đoàn ánh sáng màu vàng trong danh sách thẻ đạo cụ ảo trước mặt. Tạm thời giải quyết xong gia đình thủ phạm đã đâm hắn thành người thực vật, cũng bán thẻ đạo cụ thu được 100.000 vốn khởi động, như vậy tiếp theo nên chữa trị thị giác, tỉnh lại trong thực tế. Chữa trị thị giác. Đã có kinh nghiệm chữa trị một lần, Tô Lăng đã không còn xa lạ. Theo tiếng thầm nói trong lòng hắn, đoàn ánh sáng màu vàng đại diện cho siêu duy nguồn năng lượng, đột nhiên bay ra khỏi khung ảo, rồi chui vào trán hắn. Nhận được chỉ lệnh, bắt đầu tiến hành chữa trị thị giác bản thể của người chơi, xin chờ một lát. Chữa trị hoàn tất. Ánh sáng màu vàng chui vào trán trong nháy mắt, thông tin chữa trị hoàn tất liền hiện ra. Vẫn là không có bất kỳ cảm giác đặc biệt nào. Nhưng Tô Lăng lần này đã có kinh nghiệm, trong lòng lại thầm nói một tiếng, thoát khỏi trò chơi. Thời gian chạng vạng tối ở bệnh viện chính là thời điểm náo nhiệt nhất. Trong khoảng thời gian này, mọi người vừa ăn tối xong, còn chưa đến giờ nghỉ ngơi, chính là thời điểm rất nhiều người nhà và bạn bè đến thăm bệnh nhân, ở lại chăm sóc bệnh nhân. Dưới lầu khu nội trú, rất nhiều bệnh nhân cùng người nhà hoặc người chăm sóc tản bộ chậm rãi. Trên hành lang và trong các phòng bệnh cũng đầy ắp tiếng bước chân, tiếng nói chuyện, tiếng cười nói. Tuy nhiên, trong hoàn cảnh náo nhiệt này, lại có một phòng bệnh không hòa hợp với bầu không khí náo nhiệt bên ngoài. Tít, tít, tít. Trong phòng bệnh yên tĩnh, chỉ có tiếng tít đều đặn của máy theo dõi điện tim đa chức năng không ngừng vang lên. Cách âm tốt đã ngăn cách phần lớn âm thanh bên ngoài hành lang, chỉ có những âm thanh nhỏ vụn yếu ớt như tiếng muỗi vo ve mới có thể truyền vào trong phòng bệnh. Trên giường bệnh, một thiếu niên 19 tuổi mặc quần áo bệnh nhân, toàn thân dán đầy thiết bị dụng cụ đang hôn mê. Ở phía trước giường bệnh của thiếu niên này, ở vị trí cạnh cửa sổ, trước một chiếc bàn nhỏ, một thiếu nữ mặc đồng phục trung học, đeo kính không gọng, buộc tóc đuôi ngựa chín chắn, đang chuyên chú nhìn cuốn sách giáo khoa trước mặt. Thỉnh thoảng, đôi lông mày cong cong lại hơi nhíu lại, trên mặt đồng thời cũng lộ ra vẻ suy tư. Người này không ai khác, chính là em gái của Tô Lăng, Tô Tĩnh. Mà người đang hôn mê trên giường bệnh, tự nhiên chính là Tô Lăng trong thực tế. Đối với những bệnh nhân khác mà nói, khoảng thời gian này là vừa ăn tối xong, người nhà và bạn bè đến ở lại trò chuyện. Nhưng đối với gia đình Tô Tĩnh mà nói, khoảng thời gian này là lúc Tô Tĩnh tan học đến bệnh viện, thay ca chăm sóc cha mẹ đã mệt mỏi cả ngày, để họ đi nghỉ ngơi. Trong hơn một năm nay, đều là như vậy, Tô Tĩnh sớm đã quen. Cũng vào khoảng thời gian gần đến giờ tự học buổi tối ở trường còn 20 phút, cha mẹ sẽ lại trở về thay ca cho cô. Trong khoảng thời gian này, Tô Tĩnh thường sẽ trò chuyện với anh trai mình trước, sau đó lại đọc sách học bài một chút. Đương nhiên, trong quá trình học tập, cô cũng sẽ thỉnh thoảng phân tâm chăm sóc anh trai trên giường bệnh một chút, để tránh những dụng cụ y tế kia xảy ra vấn đề gì. Hôm nay cũng vậy. Cho dù vì sắp đến kỳ thi đại học, áp lực học tập tăng lên, những bài thi mà giáo viên giao cho khiến Tô Tĩnh có chút vất vả, nhưng cô vẫn sẽ thỉnh thoảng quay đầu nhìn tình hình trên giường bệnh một chút. Đề này, khẽ cau mày, nhìn bài thi mà giáo viên mới phát xuống hôm nay, Tô Tĩnh đầu óc vận động, suy nghĩ cách giải đề. Vừa suy nghĩ, cô vừa vô thức quay đầu lại, nhìn giường bệnh một chút, xác nhận các dụng cụ y tế trên giường bệnh đều vận hành bình thường, cô mới quay đầu lại, tiếp tục suy nghĩ cách giải đề. Nhưng đột nhiên, hai mắt cô bỗng nhiên trợn to, ý thức được điều gì đó. Vèo một cái, cô đột ngột quay đầu, nhìn về phía giường bệnh, thiếu niên đã hôn mê hơn một năm qua. Không biết từ lúc nào, thiếu niên đã tỉnh lại, đang mở to hai mắt, ánh mắt dịu dàng nhìn cô, giống như thiếu niên luôn mỉm cười và dịu dàng trong ký ức của cô. Mình hiện tại áp lực học tập lớn như vậy sao? Tô Tĩnh tự lẩm bẩm, không tin ngay vào cảnh tượng trước mắt, chỉ cho rằng đó là ảo giác do áp lực cuộc sống và học tập quá lớn tạo ra. Dù sao, trong hơn một năm nay, vào những ngày đầu, cô cũng thường xuyên mơ thấy trong đêm, mơ thấy anh trai mình không bị đâm thành người thực vật. Gia đình cô vẫn là gia đình hạnh phúc đơn giản, tuy không giàu có, nhưng không phải lo lắng về cơm ăn áo mặc như trước kia. Nhưng cuối cùng, sau khi tỉnh dậy vào ngày hôm sau, cô lại bị kéo về hiện thực tàn khốc. Mà sau khi mơ thấy giấc mơ như vậy nhiều lần, cô đã không còn dám ôm hy vọng nữa. Bởi vậy, sau khi tự nói xong, cô liền đưa tay dụi mắt, muốn xua tan ảo giác trước mắt. Tuy nhiên, sau khi cô dụi mắt một lần, phát hiện ảo giác vẫn còn. Cô lại dụi lần thứ hai, vẫn còn. Lần thứ ba, lần thứ tư, lần thứ năm. Theo việc không ngừng dụi mắt mà không xua tan được ảo giác trong mắt, giờ khắc này, cô cuối cùng cũng ý thức được, thiếu niên đang mở mắt nhìn mình trước mặt, vậy mà không phải ảo giác. Ôi, phản ứng đầu tiên của Tô Tĩnh là bịt miệng lại. Sau đó, nước mắt cô không kìm được tuôn rơi. Sau một khắc, liền thấy cô đột nhiên đứng dậy, chạy nhanh ra khỏi phòng bệnh, lớn tiếng gọi trên hành lang, "Bác sĩ, bác sĩ." Rất nhanh, bác sĩ và y tá trực ban liền bị kinh động đến, hỏi cô đã xảy ra chuyện gì. Lúc này, Tô Tĩnh vừa khóc, vừa nói ra cảnh tượng mà cô đã từng tưởng tượng vô số lần trong hơn một năm qua, anh trai em tỉnh rồi. Người thực vật tỉnh lại. Giờ khắc này, đừng nói là Tô Tĩnh, ngay cả bác sĩ và y tá nghe thấy cũng có chút không dám tin. Cái gì?
Bác sĩ trực ban có chút không chắc chắn mình có nghe nhầm không, lại lên tiếng hỏi. Lần này, Tô Tĩnh không còn nghẹn ngào như vậy nữa, vui mừng đến phát khóc không ngừng nói, anh trai em tỉnh rồi. Anh trai em tỉnh rồi. Bác sĩ, anh trai em tỉnh rồi. Bác sĩ và y tá cuối cùng cũng nghe rõ lời Tô Tĩnh nói, còn kinh ngạc hơn cả Tô Tĩnh, vội vàng đẩy cửa đi vào phòng bệnh. Khi thấy người thực vật đã nằm hơn 1 năm vậy mà thực sự mở mắt ra, bác sĩ và y tá đều ngạc nhiên. Nói thật, xác suất người thực vật tỉnh lại kỳ thực rất nhỏ, nhất là vượt qua khoảng thời gian nửa năm. Lập tức chuẩn bị tiến hành kiểm tra trạng thái cơ thể và ý thức của bệnh nhân. Bác sĩ cực kỳ tận tụy lập tức phân phó y tá bên cạnh. Sau đó, bác sĩ và y tá nhanh chóng bắt đầu tiến hành các loại chuẩn bị, gọi điện thoại cho từng chuyên gia và trưởng khoa, đồng thời còn chuẩn bị các loại dụng cụ đo lường. Trong lúc nhất thời, rất nhiều bác sĩ đang làm việc trong khoảng thời gian này đều vì sự tỉnh lại của Tô Lăng mà bận rộn. Ngược lại, Tô Tĩnh, người nhà của bệnh nhân, lại trở thành người rảnh rỗi nhất. Mà nhìn anh trai mình sau khi tỉnh dậy, bị các bác sĩ của bệnh viện kiểm tra, Tô Tĩnh sau khi vui mừng ngắn ngủi, nhanh chóng nhớ ra phải báo tin tốt này cho cha mẹ. Tô Bùi Thanh và Dương Tú Anh sau khi nhận được tin tức, liền lập tức chạy đến bệnh viện. Khi hai người cuối cùng cũng đến bệnh viện cũng đã kiểm tra xong các phương diện cho Tô Lăng sau khi tỉnh lại. Bác sĩ, tình hình con trai tôi thế nào? Vợ chồng Tô Bùi Thanh và Dương Tú Anh vừa đến bệnh viện, liền hỏi bác sĩ vẫn còn ở trong phòng bệnh, đang dặn dò Tô Tĩnh. Vị bác sĩ kia là một người đàn ông trung niên hơn 40 tuổi, sau khi nghe thấy câu hỏi, liền trả lời với giọng điệu trấn an, con trai của anh chị hiện tại tình trạng cơ thể đều bình thường. Bất quá vì vừa mới tỉnh lại, nên hiện tại cậu ấy dường như chỉ có thể cử động mắt, thông qua kiểm tra dụng cụ thì thính giác hẳn là cũng có thể nghe được, nhưng vẫn chưa thể nói chuyện. Về phần tình hình cụ thể tiếp theo vẫn cần phải quan sát, nhưng đây đã là một khởi đầu tốt, bệnh viện chúng tôi nhất định sẽ tận tâm chữa trị cho cậu ấy, anh chị yên tâm. Nghe được lời bác sĩ, Tô Bùi Thanh và Dương Tú Anh vốn dĩ nghe điện thoại nhưng trong tiềm thức vẫn không thể tin được Tô Lăng thật sự đã tỉnh. Giờ phút này, cuối cùng cũng tin rằng con trai mình đã thực sự tỉnh lại. Là một người mẹ, Dương Tú Anh lúc này hốc mắt đỏ hoe, nước mắt không ngừng rơi xuống, miệng không ngừng nói, tôi đã nói con trai tôi phúc lớn mạng lớn, nhất định sẽ tỉnh lại, tôi đã nói cả đời này tôi chưa từng làm chuyện gì trái lương tâm, ông trời không thể đối xử với tôi như vậy. Trong lúc bà đang lẩm bẩm, Tô Bùi Thanh, một người cha, không biểu hiện kích động đến thế, nhưng từ đôi mắt ngấn lệ của ông cũng có thể thấy được tâm trạng dao động trong lòng. Nhìn thấy dáng vẻ của hai người, bác sĩ cũng vô cùng cảm khái. Trong hơn 1 năm qua, ông cũng đã nghe về việc đôi vợ chồng trung niên này chạy ngược chạy xuôi vì đứa con trai người thực vật, trong lòng cũng vô cùng đồng cảm. Bây giờ cũng coi như là mây tan thấy trăng sáng. Sau khi dặn dò một phen, bác sĩ và các y tá lần lượt rời đi. Mà Tô Bùi Thanh, Dương Tú Anh và Tô Tĩnh cùng nhau vây quanh giường bệnh của Tô Lăng đang mở mắt, lo lắng hỏi han hắn đủ điều. Tô Lăng, con còn nhận ra mẹ không? Tô Lăng, ba là ba đây, con nhớ ba không? Anh, em là Tô Tĩnh đây, anh cuối cùng cũng tỉnh lại rồi, gia đình chúng ta cuối cùng cũng đoàn tụ. Trên giường bệnh, Tô Lăng đang mở mắt, đối với cha mẹ và em gái vây quanh lo lắng hỏi han, hắn không hề đáp lại, chủ yếu là do không thể nói chuyện, muốn đáp lại cũng không được. Trong lúc ba người vây quanh hắn nói chuyện, ánh mắt hắn nhanh chóng chuyển động, bắt lấy bóng dáng của một con muỗi đang bay lượn trong phòng bệnh. Trời đã tối hẳn. Dưới ánh đèn dịu nhẹ trong phòng bệnh, rất khó nhìn thấy bóng dáng của con muỗi, chỉ khi con muỗi đến gần, người ta mới có thể phát hiện ra sự tồn tại của nó thông qua âm thanh rung động do đôi cánh mỏng tạo ra. Tuy nhiên, giờ phút này, trong tầm nhìn của Tô Lăng, dưới ánh đèn dịu nhẹ của phòng bệnh, tất cả những con muỗi trong phòng bệnh đều giống như đang chuyển động chậm, từng con một vỗ cánh, bay lượn theo quỹ đạo. Đây chính là năng lực mà hắn có được sau khi siêu duy nguồn năng lượng chữa trị và cường hóa đôi mắt, thị giác động. Chỉ cần hắn tập trung tinh thần vào thị giác, mở ra thị giác động, tất cả mọi thứ nhìn thấy sẽ biến thành những hình ảnh chậm chạp, giúp hắn nhìn rõ những vật thể di chuyển với tốc độ cao. Lần này lại thành Spider-Man rồi. Tô Lăng nhớ lại cảnh Peter Parker dùng thị giác động để tránh cú đấm của kẻ bắt nạt ở trường học trong phim Người nhện cũ. Đương nhiên, hắn hiện tại vẫn chưa thể so sánh với Spider-Man. Hắn tuy có thể dùng thị giác động để bắt được những vật thể di chuyển với tốc độ cao, nhưng cơ thể lại không phản ứng kịp. Muốn cơ thể có thể phản ứng kịp, theo kịp tốc độ của thị giác động, trừ khi lại có một phần siêu duy nguồn năng lượng để chữa trị và cường hóa cơ thể. Đây cũng là mục tiêu tiếp theo của hắn, chữa trị cơ thể. Theo tiến độ này, còn cần trải qua 3 phó bản nữa mới có thể chữa trị hoàn toàn ngũ quan, sau đó mới đến cơ thể. Khoảng cách đến việc hồi phục hoàn toàn còn rất xa. Tuy nhiên, gia đình Trần Tổ Bân đã được giải quyết, không còn nỗi lo về sau, có thể từ từ tiến hành. Nghĩ đến đây, Tô Lăng liền không thể chờ đợi được nữa, giả vờ mí mắt chĩu xuống, cơn buồn ngủ ập đến, rồi chìm vào giấc ngủ, trước ánh mắt soi mói của cha mẹ và em gái. Mang đến hy vọng cho gia đình này, xua tan bầu không khí ngột ngạt, ức chế trước kia, Tô Lăng tự nhiên liền chuẩn bị nhanh chóng mở một ván trò chơi, để bản thân nhanh chóng hồi phục. Huống hồ, hắn hiện tại lại không thể nói chuyện, cứ nhìn chằm chằm cha mẹ và em gái cũng có chút ngượng ngùng, chi bằng đi chơi game. Cha mẹ và em gái sau khi thấy hắn buồn ngủ, liền không tiếp tục lo lắng hỏi han nữa, nhao nhao đứng dậy rời khỏi giường bệnh.
Mà cũng như Tô Lăng dự đoán, có việc hắn tỉnh lại, gia đình này không còn bầu không khí ức chế, ngột ngạt như trước kia. Giọng nói của mẹ Dương Tú Anh cũng trở nên nhẹ nhàng hơn rất nhiều, chỉ nghe bà thúc giục Tô Tĩnh, "Tĩnh Tĩnh, con mau đi học tự học buổi tối đi, ở đây có chúng ta là đủ rồi." Tô Tĩnh cũng vui vẻ đáp lại. Sau đó, liền bước chân nhẹ nhàng rời khỏi phòng bệnh. Nghe thấy vậy, Tô Lăng cũng hoàn toàn yên tâm, trong lòng thầm nói một tiếng, kết nối trò chơi, vào trò chơi. Tít, ý thức đang kết nối. Sau một trận cảm giác choáng váng xuyên qua, Tô Lăng đi tới không gian ban đầu trước khi rời khỏi trò chơi. Đồng thời, trong mắt hắn cũng lại hiện lên một thông tin động thái trò chơi. Hoan nghênh trở lại thế giới siêu duy sát. Vào trò chơi. Lại lần nữa tiến vào trò chơi, Tô Lăng không hề trì hoãn, lựa chọn vào trò chơi ngay trong không gian ban đầu tối tăm. Người chơi Tô Lăng, xin chào, mời lựa chọn chế độ chơi. Hệ thống trò chơi hiển thị thông báo nhắc nhở. Đã loại bỏ chế độ nhiều người chơi ra khỏi kế hoạch, Tô Lăng không do dự thầm nghĩ trong lòng, chế độ một người chơi. Lựa chọn hoàn tất, vòng chơi này là chế độ một người chơi, mời người chơi chuẩn bị sẵn sàng, trò chơi bắt đầu đếm ngược, 10, 9, 8, 7, 6. Theo một đoạn thông tin động thái trò chơi nhắc nhở, trong mắt Tô Lăng bắt đầu xuất hiện một chuỗi đếm ngược. Khi số đếm ngược về 0, Tô Lăng lại lần nữa cảm nhận được loại cảm giác ý thức đột ngột rơi xuống. Sau một khắc, ánh sáng mới, âm thanh, mùi, xúc giác, những thông tin mà ngũ quan có thể tiếp nhận được, trong nháy mắt ồ ạt ập đến. Rào rào, đêm khuya, mưa lớn như chút nước. Trên bầu trời đen kịt, thỉnh thoảng lại có một tia chớp xé ngang, chiếu sáng màn đêm đen kịt trong chốc lát, sau đó, tiếng sấm cuồn cuộn lan tỏa ra bốn phía. Trong một vùng hoang dã, hai bóng người đang đội mưa lớn, một người tay cầm xẻng, dùng sức đào đất, rồi xúc từng xẻng đất ra ngoài, đào một cái hố đủ để chôn một người. Bên cạnh cái hố lớn là một thanh niên mặc âu phục nhưng bị trói chặt. Lúc này, tên thanh niên này đang vô cùng sợ hãi, không ngừng uy hiếp và cầu xin hai người đang đào hố. Cha ta là môn chủ Thiên Lâm môn ở thành Nam Trạch, các ngươi dám giết ta, ông ấy nhất định sẽ không tha cho các ngươi. Xin các ngươi hãy tha cho ta, các ngươi muốn bao nhiêu tiền ta cũng cho các ngươi, đừng giết ta. Tuy nhiên, bất kể hắn uy hiếp hay cầu xin, hai người đang đào hố vẫn thờ ơ, tiếp tục đào hố. Ầm ầm, một tia chớp lại đánh xuống từ trên trời, chiếu sáng hai người đang đào hố trong màn đêm đen kịt. Đây là hai thanh niên hơn 20 tuổi, mặc áo vải thô ngắn tay và quần dài, vóc dáng và tướng mạo bình thường, vẻ mặt tê liệt, thờ ơ, phảng phất như không có cảm xúc. Từ động tác đào hố thuần thục của hai người, có thể thấy, bọn họ làm loại chuyện này không phải lần một lần hai. Bỗng nhiên, một trong hai thanh niên nhíu mày, giơ tay lên ôm mặt, dừng động tác đào hố. Thanh niên còn lại thấy vậy, trên khuôn mặt tê liệt, thờ ơ cuối cùng cũng có biểu cảm, hắn ta cũng nhíu mày, nhìn thanh niên đang ôm mặt, thờ ơ nói, "A Hào, dừng lại làm gì?" Thanh niên được gọi là A Hào trả lời, đột nhiên hơi đau đầu, nhưng bây giờ không sao, tiếp tục đi. Nói xong, hắn ta liền bỏ tay xuống, lại cầm xẻng bắt đầu đào. Thanh niên còn lại thấy vậy, liền không nói gì nữa, tiếp tục đào hố. Tuy nhiên, hắn ta không biết rằng, thanh niên A Hào đối diện, kỳ thực vào khoảnh khắc vừa rồi, đã đổi người. Bối cảnh thời đại vòng chơi này, võ hiệp cấp thấp. Mô hình nhân vật người chơi vòng chơi này, cực đạo võ si. Nhiệm vụ chính người chơi vòng chơi này, đánh khắp thiên hạ không đối thủ, trở thành thiên hạ đệ nhất. Thời hạn nhiệm vụ vòng chơi này là 2 năm trong phó bản, quá thời hạn mà chưa hoàn thành nhiệm vụ thì coi là nhiệm vụ thất bại, trong thời hạn nhiệm vụ, nếu chết thì coi là nhiệm vụ thất bại. Độ khó vòng chơi này là cấp khó, người chơi chết hoặc trở thành thiên hạ đệ nhất thì kết thúc, không cần đợi thời hạn nhiệm vụ kết thúc. Phát hiện thuộc tính bảng cá nhân của người chơi vượt quá người thường, đang tiến hành cài đặt thuộc tính. Cài đặt hoàn tất. Trở thành A Hào, Tô Lăng vừa phối hợp đào hố, vừa xem xét nhiệm vụ vòng chơi này hiện lên trong mắt không khỏi lộ ra vẻ suy tư. Hắn không kế thừa ký ức của A Hào, nhưng ngay khi vừa rồi nói chuyện với thanh niên đang đào hố phía trước, giữa hai người nảy sinh liên hệ, giúp hắn thấy được thông tin về cuộc đời của đối phương. Mà từ thông tin về cuộc đời của đối phương, Tô Lăng đã có hiểu biết sơ bộ về thế giới này. Đây là một thế giới có chút nửa vời. Có súng có pháo, nhưng vẫn chưa có vũ khí sát thương quy mô lớn, tàu hỏa và máy bay đều có. Nhưng vẫn là tàu hỏa hơi nước và máy bay cỡ nhỏ đã được điều chỉnh và cải tiến liên tục, có thể bay, nhưng hệ số an toàn không được đảm bảo. Điện thoại cũng có, nhưng là loại điện thoại quay số. Sau đó, dưới những yếu tố kiểu phương Tây này, lại có võ công tồn tại. Quan trọng là hệ thống trò chơi đưa ra bối cảnh thời đại vẫn là võ hiệp, nhiệm vụ lại là đánh khắp thiên hạ không đối thủ, trở thành thiên hạ đệ nhất. Cho nên, Tô Lăng mới cảm thấy có chút nửa vời. Tuy nhiên, đã đến thì cũng đành chấp nhận. Tô Lăng không xoắn xuýt về phương diện này, mà là nhìn về phía hệ thống trò chơi đưa ra, cực đạo võ si. Võ si điều này rất dễ hiểu, chính là ý si mê võ công một cách mù quáng. Nhưng cực đạo lại có chút đáng suy ngẫm. Theo lý giải của Tô Lăng, cái gọi là cực đạo không gì khác hơn hai loại hàm nghĩa. Loại hàm nghĩa thứ nhất là cực hạn. Làm bất cứ việc gì cũng theo đuổi làm đến tốt nhất, hoàn mỹ nhất. Mà loại thứ hai chính là cực đoan. Tư tưởng và phong cách hành sự đều vô cùng cực đoan, không có bất kỳ gông cùm đạo đức nào có thể trói buộc. Tô Lăng cảm thấy,
Cái gọi là mô hình nhân vật cực đạo võ si này hẳn là bao gồm cả hai loại hàm nghĩa. Bởi vì cả hai loại hàm nghĩa đều rất phù hợp với mô hình nhân vật võ si. Nghĩ đến đây, Tô Lăng lập tức có suy nghĩ và kế hoạch sơ bộ cho trò chơi này. Được rồi, cũng gần xong rồi. Ngay khi Tô Lăng đang xem xét nhiệm vụ và mô hình nhân vật của trò chơi này, đồng thời lý giải hàm nghĩa của chúng, trong đầu tư tưởng kế hoạch sơ bộ, thì bên ngoài, cái hố chôn người cũng đã đào xong. Thanh niên đối diện Tô Lăng ném sẻng sang một bên đống đất, đứng dậy leo ra khỏi hố, đi đến bên cạnh thanh niên bị trói, một cước đá thanh niên vào trong hố, ngã lăn xuống bên chân Tô Lăng. "Đừng giết ta, đừng giết ta, xin các ngươi, tha cho ta đi." Ồ ồ ồ ồ. Thanh niên đã sớm sợ mất mật, gào khóc cầu xin. Mà lúc này, thanh niên đứng bên hố không kiên nhẫn của trách Tô Lăng, còn thất thần làm gì, muốn bị chôn cùng hắn à? Hai người là dân chuyên làm việc này, được người ta thuê, bắt cóc và lừa giết con trai của môn chủ Thiên Lâm môn ở thành Nam Trạch. Việc kết nối và nhận tiền đều là do thanh niên đứng bên bờ hố, tên là Trần Gia Minh, phụ trách. Mà A Hào chỉ phụ trách làm việc, sau đó chia tiền. Hai người có quan hệ đồng hương. Bình thường làm xong một phi vụ liền đổi thành phố khác. Nhưng Tô Lăng từ thông tin về cuộc đời của Trần Gia Minh thấy được, Trần Gia Minh kỳ thực vẫn luôn lén lút ăn chặn tiền, nói giá cả cho A Hào đều là khoảng 1/3 tiền công, sau đó còn muốn chia một nửa. Lần này còn ác hơn, bởi vì lần này bắt cóc và lừa giết con trai của môn chủ Thiên Lâm môn, người có danh tiếng không nhỏ trong tỉnh. Người thuê đã trả giá rất cao, nhưng Trần Gia Minh lại ăn chặn 9 phần, chỉ nói với A Hào 1 phần, đồng thời còn muốn chia một nửa. Mà trước khi làm phi vụ này, Trần Gia Minh đã mua vé tàu rời khỏi vùng đất này, chuẩn bị để lại một mình A Hào chịu sự trả thù của Thiên Lâm môn. Bởi vì hai người là bạn chơi từ nhỏ đến lớn, A Hào vẫn luôn rất tin tưởng Trần Gia Minh, ngày thường Trần Gia Minh cũng tỏ ra rất quan tâm đến A Hào, cho nên A Hào căn bản không hề nghi ngờ đối phương. Đáng tiếc, tất cả những gì Trần Gia Minh làm, sau khi Tô Lăng tiếp quản cơ thể của A Hào, đều thấy rõ ràng. Ha ha. Bị của trách, Tô Lăng suy nghĩ trở về thực tại, tiếp tục đóng vai A Hào hơi ngốc nghếch cười, vội vàng leo ra khỏi hố. Trần Gia Minh thấy vậy, không nghi ngờ gì, cầm lấy chiếc xẻng vừa rồi cắm trên đống đất, bắt đầu xúc đất lấp thanh niên trong hố. Hắn ta vừa xúc, vừa nói, lần này xong ta phải đi làm ít chuyện, A Hào, ngươi đổi chỗ khác chơi ít ngày chờ ta. Được, Tô Lăng đáp, người lại đi vòng ra sau lưng Trần Gia Minh. Trần Gia Minh có chút kỳ quái, quay đầu nhìn lại, đúng lúc này, ầm ầm, một tia chớp đánh xuống từ đám mây đen gần đó, ánh sáng và tiếng sấm đinh tai nhức óc gần như đồng thời chiếm cứ thị giác và thính giác của hắn ta. Sau đó, hắn ta thấy A Hào đang đứng sau lưng hắn ta giơ cao chiếc xẻng, đột ngột vung xuống đầu hắn ta, bụp, một tiếng vang trầm đột nhiên vang lên. Trần Gia Minh ngã xuống theo tiếng, ngã vào trong hố bên cạnh, đè lên người thanh niên bị trói, khiến thanh niên kia lại oa oa kêu to. Trong mưa to, Tô Lăng toàn thân ướt sũng cầm xẻng, đứng bên bờ hố, vẻ mặt thờ ơ nhìn Trần Gia Minh đã bất tỉnh trong hố, nhàn nhạt lẩm bẩm, "Đừng trách ta, là ngươi không làm người trước." Sau khi đánh ngất Trần Gia Minh bằng một xẻng, Tô Lăng liền ngồi xổm xuống, ánh mắt nhìn về phía người con trai của môn chủ Thiên Lâm môn bị trói. Dưới màn đêm tối, đưa tay không thấy năm ngón, hơn nữa còn kèm theo mưa to, Tô Lăng kỳ thực không nhìn thấy gì. Sở dĩ làm bộ như vậy, một là để nhìn chằm chằm đối phương, thứ hai là hắn dù sao cũng phải ra dáng chứ. Hắn thực ra là đang xem xét thông tin chi tiết về cuộc đời của đối phương. Mỗi người trực tiếp hoặc gián tiếp có liên hệ với Tô Lăng, toàn bộ cuộc đời của người đó sẽ được năng lực bản thân toàn chi phản hồi thành thông tin văn bản chi tiết trong đầu Tô Lăng. Nhưng nói chung, Tô Lăng cũng không xem xét cẩn thận, bởi vì sẽ tốn thời gian. Giống như một bộ phim điện ảnh, xem tóm tắt cốt truyện và xem phim gốc tốn thời gian hoàn toàn khác nhau. Đối với những người hoặc sự việc không quan trọng, Tô Lăng thường chỉ xem qua, ở mức độ quét mắt một vòng. Tuy nhiên, con trai của môn chủ Thiên Lâm môn trước mặt không được coi là người hoặc sự việc không quan trọng. Tô Lăng mới đến thế giới này, thông qua thông tin về cuộc đời của Trần Gia Minh, đã hiểu rõ thân phận của bản thân và bối cảnh thời đại của thế giới này, mà con trai của môn chủ Thiên Lâm môn này có thể giúp hắn hiểu sơ bộ về võ công của thế giới này. Dù sao, nhiệm vụ chính của hắn lần này là đánh khắp thiên hạ không đối thủ, trở thành thiên hạ đệ nhất, hắn dù sao cũng phải tìm hiểu một chút về võ công của thế giới này chứ. Tuy nhiên, theo xem xét, Tô Lăng bỗng nhiên phát hiện, võ công của thế giới này dường như không giống với võ công mà hắn lý giải. Đăng Thiên Lâm thần công bí mật bất truyền của Thiên Lâm môn, bí ẩn cảnh giới đầu tiên của công pháp này, trên đỉnh núi, luyện công trăm lượt, có thể tìm thấy đường đi, tăng tuệ 2 phần, bí ẩn cảnh giới thứ hai, ở sườn núi, luyện công ngàn lượt, có thể đăng đường nhập thất, tăng tuệ 3 phần, bí ẩn cảnh giới thứ ba, ở độ cao vạn mét, luyện công vạn lượt, có thể lô hỏa thuần thanh, tăng tuệ 5 phần. Nếu như nói, môn võ công bí mật bất truyền của Thiên Lâm môn này vẫn chưa thể nói rõ điều gì, thì tiếp theo, võ công mà các đệ tử Thiên Lâm môn luyện tập lại có chút kỳ quái. Cùng huyết quyền quyền pháp mà đệ tử Thiên Lâm môn luyện tập, bí ẩn cảnh giới đầu tiên của công pháp này, lấy máu tươi của 10 con chim bôi lên nắm đấm, luyện quyền ngàn lượt, có thể tìm thấy đường đi, tăng lực 2 phần, bí ẩn cảnh giới thứ hai, lấy máu tươi của trăm loài thú bôi lên nắm đấm, luyện quyền vạn lượt, có thể đăng đường nhập thất, tăng lực 5 phần, bí ẩn cảnh giới thứ ba của công pháp này, lấy máu tươi của trăm người bôi lên nắm đấm,
luyện quyền trăm ngàn lượt, có thể lô hỏa thuần thanh, tăng lực 10 phần. Lấy máu tươi bôi lên nắm đấm để luyện quyền, Tô Lăng tuy kinh ngạc, nhưng cũng chỉ là kinh ngạc. Nhưng khi thấy tầng thứ 3 cuối cùng, lại là lấy máu tươi của trăm người bôi lên nắm đấm để luyện quyền, phong cách này rõ ràng có chút đột biến. Đây là võ công sao? Tô Lăng nhíu mày. Hắn tiếp tục xem xét tình hình chi tiết về cuộc đời của con trai môn chủ Thiên Lâm môn kia. Sau đó, hắn phát hiện, môn chủ Thiên Lâm môn kia đã từng dặn đi dặn lại con trai mình, không thể tiết lộ bí ẩn cảnh giới thứ 3 của Cuồng Huyết Quyền cho các đệ tử trong môn phái và người ngoài biết, bởi vì đây thực ra là một môn tà đạo võ công, nếu như bị người khác biết hắn truyền thụ một môn tà công, rất có thể sẽ bị chính đạo thảo phạt. Tuy nhiên, nếu chỉ xem 2 tầng phía trước, kỳ thực cũng không tính là tà. Mà Cuồng Huyết Quyền mà Thiên Lâm môn truyền thụ cho đệ tử cũng chỉ có 2 cảnh giới đầu, tên cũng không gọi là Cuồng Huyết Quyền mà đổi thành Thú Huyết Quyền. Về phần bí mật bất truyền của Thiên Lâm môn Đăng Thiên Lâm thần công, kỳ thực chỉ có 2 cha con này biết. Mà Đăng Thiên Lâm thần công này còn liên quan đến một bí mật, là liên quan đến kiếp trước kiếp này của Thiên Lâm môn. Sau khi Tô Lăng xem xong, không khỏi tấm tắc lấy làm lạ. Đồng thời, hắn cũng có một hiểu biết sơ bộ về võ công của thế giới này. Võ công của thế giới này, dường như luyện công cần phải luyện trong điều kiện đặc biệt mới có hiệu quả. Tô Lăng không biết có phải tất cả võ công đều như vậy không, dù sao, hắn hiện tại chỉ mới tìm hiểu được 2 môn võ công từ thông tin về cuộc đời của con trai môn chủ Thiên Lâm môn này, mẫu vật còn quá ít, không đủ để thống kê. Tuy nhiên, biết được 2 môn võ công này, Tô Lăng tiếp theo cũng coi như có việc để làm. Kỳ thực ngẫm lại cũng đúng. Hệ thống trò chơi cho hắn thời hạn nhiệm vụ chỉ có 2 năm. Nếu như giống như thế giới trò chơi trước, thường thường không có gì lạ, dùng phương pháp hô hấp luyện hơn 8 tháng mới tăng cường các thuộc tính cơ thể hơn 3 phần 10 điểm. Vậy thì trong 2 năm thời hạn nhiệm vụ này của hắn, coi như không ăn không ngủ luyện đến chết, sợ là cũng không thể hoàn thành mục tiêu đánh khắp thiên hạ không đối thủ, trở thành thiên hạ đệ nhất. Cho nên, Tô Lăng rất nhanh liền chấp nhận thiết lập võ công của thế giới này. Trước tiên định một mục tiêu nhỏ, luyện thành 2 môn võ công Đăng Thiên Lâm thần công và Cuồng Huyết Quyền. Sau khi định ra kế hoạch tạm thời trong lòng, Tô Lăng suy nghĩ trở về, đi ra bên ngoài. Bên ngoài, mưa to vẫn như chút nước, mây đen cuồn cuộn trên bầu trời, sấm sét vang dội. Trần Gia Minh vẫn đang hôn mê trong cái hố trước mặt Tô Lăng, mà con trai của môn chủ Thiên Lâm môn bị hắn ta đè lên thì vẫn đang gào khóc cầu xin. Nhìn con trai của môn chủ Thiên Lâm môn đang kêu khóc, Tô Lăng vẻ mặt thờ ơ đứng dậy, nhảy vào trong hố, giơ sẻng lên, không chút lưu tình giáng xuống. Bụp, tiếng vang trầm xen lẫn trong tiếng mưa lớn, căn bản là giống như chưa từng xảy ra. Tuy nhiên, sau lần này, trong màn mưa to dưới đêm tối chỉ còn lại tiếng mưa rơi. Sau đó, liền thấy Tô Lăng lại leo ra khỏi hố, bắt đầu xúc từng sảnh đất từ đống đất bên cạnh vào trong hố, lấp chôn 2 người bên trong. Ước chừng nửa giờ sau, cái hố ban đầu đã biến thành một mảnh đất bằng. Sau khi Tô Lăng nén chặt đất bằng, hắn cầm 2 chiếc xẻng đi ra khỏi vùng hoang dã, đi đến trên đường lớn. Trên đường lớn, một chiếc xe cũ kỹ đậu bên lề đường, là do tiền thân của hắn và Trần Gia Minh cùng nhau góp tiền mua, để tiện cho việc gây án. Dù sao, bọn họ làm việc này cũng đã nhiều năm, kiếm được không ít tiền. Bất kể là vì nhu cầu phát triển nghề nghiệp hay là vì cuộc sống thể diện, đều phải mua một phương tiện giao thông. Cạch, theo tiếng đóng cửa xe vang lên, Tô Lăng lên chiếc xe cũ kỹ bên lề đường. Lập tức, tiếng mưa rơi bên ngoài dường như bị ngăn cách bởi một lớp màng, không còn chân thực như vậy nữa. Tô Lăng ngồi trên xe đợi một lát, sau khi năng lực bản thân toàn chi trong đầu hắn phản hồi rằng Trần Gia Minh và con trai của môn chủ Thiên Lâm môn kia đều đã chết, hắn mới khởi động chiếc xe cũ kỹ, lái xe rời khỏi nơi này. 3 ngày sau, thành Nam Trạch, võ quán Thiên Lâm môn.